Sự nộp, hạn nộp là ngày mai. Submission. The deadline for submission is tomorrow. Thuộc tâm thần học, bệnh nhân được điều trị tâm thần. Psychiatric. The patient received psychiatric treatment. Thở dài, anh ấy thở dài sau một ngày làm việc dài. Sigh. He sighed after a long day at work. Bồi thường, công ty bồi thường cho khách hàng vì sự chậm trễ. Compensate. The company compensated customers for the delay. Nhân loại, lòng nhân ái, thảm họa nhắc nhở mọi người về giá trị của lòng nhân ái. Humanity. The disaster reminded people of the value of humanity. Sắp tới, công ty thông báo về việc ra mắt sản phẩm sắp tới. Forthcoming. The company announced its forthcoming product launch. Thông báo, các ứng viên sẽ được thông báo kết quả qua email. Notify. Applicants will be notified of the results by email. Nhún vai, anh ấy nhún vai khi được hỏi về lỗi đó. Shrug. He shrugged when asked about the mistake. Sự chôn cất, lễ chôn cất được tổ chức ở một ngôi làng yên tĩnh. Burial. The burial ceremony was held in a quiet village. Tuyên truyền, chế độ sử dụng tuyên truyền để ảnh hưởng dư luận. Propaganda. The regime used propaganda to influence public opinion. Làm vỡ tan, vụ nổ làm vỡ tan các cửa sổ. Shatter. The explosion shattered the windows. Chủ trì, thẩm phán sẽ chủ trì phiên tòa. Preside. The judge will preside over the court proceedings. Trợ cấp, trẻ em nhận tiền tiêu vặt hàng tuần. Allowance. Children receive a weekly allowance. Khao khát, mong muốn đạt, nhiều người trẻ khao khát làm việc ở nước ngoài. Aspire. Many young people aspire to work abroad. Áp đảo, đề xuất nhận được sự ủng hộ áp đảo. Overwhelming. The proposal received overwhelming support. Thù địch, những người lính tiến vào lãnh thổ thù địch. Hostile. The soldiers entered a hostile territory. Con thú, kẻ tàn bạo, trong câu chuyện, con thú canh giữ kho báu ẩn giấu. Beast. In the story, the beast guards the hidden treasure. Nghiền nát, tảng đá nặng nghiền nát chiếc hộp. Crush. The heavy rock crushed the box. Hố, công nhân xuống hố để khai thác than. Pit. Workers descended into the pit to extract coal. Sự giam giữ, nghi phạm đang bị giam giữ. Detention. The suspect is in police detention. Tăng vọt, giá tăng vọt sau thông báo. Surge. Prices surged after the announcement. Cam kết, một số quốc gia cam kết hỗ trợ tài chính cho sáng kiến này. Pledge. Several countries pledged financial support for the initiative. Cảnh báo, cơ quan khí tượng phát cảnh báo bão. Alert. The weather service issued a storm alert. Thô sơ, máy được chế tạo bằng vật liệu thô sơ. Crude. The machine was built using crude materials. Tát, cô tát anh ta sau lời bình luận thô lỗ. Slap. She slapped him after the rude comment. Sự thông minh hài hước, sự hài hước thông minh của anh khiến mọi người cười. Wit. His wit made everyone laugh. Thịt, vết thương cắt sâu vào thịt. Flesh. The injury cut deep into the flesh. Kéo lê, theo sau, con chó đi theo sau chủ của nó. Trail. The dog trailed behind its owner. Phần tử cực đoan, chính quyền đã bắt giữ một số phần tử cực đoan. Extremist. Authorities arrested several extremists. Giảm bớt, ảnh hưởng của ông bắt đầu giảm. Diminish. His influence began to diminish. Mang tính sân khấu, bài phát biểu của anh ấy rất kịch tính và mang tính sân khấu. Theatrical. His speech was dramatic and theatrical. Làm cạn kiệt, giờ làm việc dài có thể làm cạn kiệt năng lượng của bạn. Drain. Long working hours can drain your energy. Đồng minh, quốc gia này trở thành đồng minh mạnh. Ally. The country became a strong ally. Vụ thảm sát gây chấn động cộng đồng quốc tế. Massacre. The massacre shocked the international community. Chọn lọc, trường đại học này rất chọn lọc trong tuyển sinh. Selective. The university is highly selective in its admissions. Hấp dẫn, gây tò mò, nhà khoa học đã trình bày một giả thuyết hấp dẫn về vũ trụ. Intriguing.
the scientist presented an intriguing theory about the universe. Chu đáo, thật chu đáo khi bạn mang hoa đến. Thoughtful, it was very thoughtful of you to bring flowers. Ý thức, bệnh nhân dần lấy lại ý thức. Consciousness, the patient slowly regained consciousness. Vương miện tượng trưng cho quyền lực hoàng gia. Crown, the crown symbolizes royal authority. Vấp, anh ấy vấp trên vỉa hè gồ ghề. Stumble, he stumbled on the uneven pavement. Gây ra, dẫn đến, thiếu ngủ có thể gây ra các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Induce, lack of sleep can induce serious health problems. Một người cố vấn tốt có thể ảnh hưởng lớn đến con đường sự nghiệp của người trẻ. Mentor, a good mentor can significantly influence a young professional's career path. Lệnh, cảnh sát đã có lệnh khám xét. Warrant, the police obtained a search warrant. Viên cảnh sát dừng xe vì chạy quá tốc độ. Cop, the cop stopped the car for speeding. Dự án được cho là đã hoàn thành tuần trước. Supposedly, the project was supposedly completed last week. Bệnh nhân đột nhiên lên cơn co giật. Fit, the patient suddenly had a fit. Nhiệm vụ ban đầu dường như không thể. Seemingly, the task was seemingly impossible at first. Hệ thống thứ bậc, công ty có hệ thống quản lý theo thứ bậc rõ ràng. Hierarchy, the company has a clear management hierarchy. Khắc nghiệt, thời tiết khắc nghiệt khiến chuyến đi trở nên rất khó khăn. Harsh, the harsh weather made the journey extremely difficult. Cấp phép, chính phủ cấp phép cho công ty mới. License, the government licensed the new company. Có sự tăng vọt đột ngột về nhu cầu. Surge, there was a sudden surge in demand. Điều tra viên đã xem xét bằng chứng một cách cẩn thận. Investigator, the investigator examined the evidence carefully. Thu hút, câu chuyện nhanh chóng thu hút người đọc. Hook, the story quickly hooked the readers. Người bảo trợ, khách quen, bảo tàng dựa vào những nhà bảo trợ hào phóng để có hỗ trợ tài chính. Patron, the museum relies on generous patrons for financial support. Di sản, đất nước tự hào về di sản văn hóa của mình. Heritage, the country is proud of its cultural heritage. Sự cấu thành, tác phẩm, thành phần của khí quyển đang thay đổi. Composition, the composition of the atmosphere is changing. Đáng kể, công ty đạt lợi nhuận đáng kể. Substantial, the company made a substantial profit. Trích xuất, nhà khoa học trích xuất DNA từ mẫu. Extract, the scientist extracted DNA from the sample. Sự giải phóng, đất nước kỷ niệm ngày giải phóng. Liberation, the country celebrated its liberation. Sơ tán, người dân được sơ tán sau cảnh báo động đất. Evacuate, residents were evacuated after the earthquake warning. Nỗi đau buồn, cô cố gắng vượt qua nỗi đau buồn. Grief, she struggled to overcome her grief. Lột, tháo bỏ, công nhân cạo lớp sơn cũ khỏi tường. Strip, workers stripped the old paint from the wall. Mũi tiêm, anh ấy được tiêm một mũi để giảm đau. Injection, he received an injection to reduce the pain. Hoãn, cuộc họp bị hoãn do những tình huống không lường trước. Postpone, the meeting was postponed due to unforeseen circumstances. Sự phục hồi, việc phục hồi ngôi đền cổ mất vài năm. Restoration, the restoration of the old temple took several years. Sáp nhập, hai công ty quyết định sáp nhập để mở rộng sự hiện diện toàn cầu. Merge, the two companies decided to merge in order to expand the global presence. Chinh phục, người leo núi cuối cùng đã chinh phục ngọn núi. Conquer, the climber finally conquered the mountain. Tranh cãi, nhà khoa học đã tranh luận về kết quả của nghiên cứu trước đó. Dispute, the scientist disputed the results of the previous study. Giữa lúc, đất nước rơi vào giữa một cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Midst, the country found itself in the midst of a severe economic crisis. Giữa, bài phát biểu diễn ra giữa căng thẳng gia tăng. Amid,
The speech came amid growing tension. Khai thác mỏ, hoạt động khai thác mỏ đã ảnh hưởng đáng kể đến môi trường địa phương. Mining. Mining activities have significantly affected the local environment. Sự sẵn lòng giúp đỡ của cô khiến mọi người ấn tượng. Willingness. Her willingness to help impressed everyone. Diễu hành, những người biểu tình đã diễu hành qua trung tâm thành phố một cách ôn hòa. March. Protesters marched through the city center peacefully. Trong lúc đó, các nhà nghiên cứu tiếp tục thu thập dữ liệu. Meantime. In the meantime, researchers continued collecting data. Động lực, đà phát triển, chiến dịch đã lấy được đà sau cuộc tranh luận. Momentum. The campaign gained momentum after the debate. Quyết đoán, nhà lãnh đạo đã hành động quyết đoán. Decisive. The leader took decisive action. Thuận lợi, công ty nhận được nhiều đánh giá thuận lợi. Favorable. The company received favorable reviews. Sự chuyển đổi năng lượng được nghiên cứu trong vật lý. Conversion. The conversion of energy is studied in physics. Chịu đựng, cô ấy không thể chịu được tiếng ồn lớn. Tolerate. She cannot tolerate loud noise. Phi lợi nhuận, cô làm việc cho một tổ chức phi lợi nhuận thúc đẩy bảo vệ môi trường. Non-profit. She works for a non-profit organization that promotes environmental protection. Hội chứng, các bác sĩ đang nghiên cứu một hội chứng hiếm ảnh hưởng đến trẻ em. Syndrome. Doctors are studying a rare syndrome affecting children. Duy trì, công ty cần đầu tư mạnh để duy trì tăng trưởng. Sustain. The company needs strong investment to sustain its growth. Nổi tiếng, thành phố nổi tiếng với kiến trúc lịch sử. Renowned. The city is renowned for its historic architecture. Vi phạm, tin tặc đã xâm phạm hệ thống bảo mật. Breach. The hacker breached the security system. Tuyến tính, tăng trưởng kinh tế hiếm khi tuân theo một mô hình hoàn toàn tuyến tính. Linear. Economic growth rarely follows a strictly linear pattern. Sự bất bình đẳng kinh tế đã gia tăng ở nhiều quốc gia. Inequality. Economic inequality has increased in many countries. Bắt buộc, việc tham dự buổi huấn luyện an toàn là bắt buộc. Mandatory. Attendance at the safety training session is mandatory. Sự phục hồi chức năng, vận động viên trải qua nhiều tháng phục hồi chức năng. Rehabilitation. The athlete went through months of rehabilitation. Sự khác biệt, có sự khác biệt rõ ràng giữa lý thuyết và thực hành. Distinction. There is a clear distinction between theory and practice. Cắm vào, cô cắm bộ sạc vào ổ điện. Plug. She plugged the charger into the socket. Vắng mặt, một số sinh viên vắng mặt vì bị ốm. Absent. Several students were absent due to illness. Tố cáo, lên án, các nhà hoạt động lên án chính sách đó. Denounce. Activists denounced the policy. Số người tham dự, cuộc bầu cử có tỷ lệ cử tri tham gia cao. Turnout. The election had a high voter turnout. Thuyết phục mạnh mẽ, cô ấy đưa ra một lập luận rất thuyết phục. Compelling. She presented a compelling argument. Chiều, khía cạnh, vấn đề có nhiều khía cạnh. Dimension. The problem has many dimensions. Đa dạng, bảo tàng có bộ sưu tập nghệ thuật đa dạng. Varied. The museum has a varied collection of art. Tương ứng, mỗi vấn đề đều có một giải pháp tương ứng. Corresponding. Each problem has a corresponding solution. Liên minh, các quốc gia lập liên minh quân sự. Alliance. The countries formed a military alliance. Thao túng, dữ liệu đã bị thao túng để tạo ra kết quả gây hiểu lầm. Manipulate. The data was manipulated to produce misleading results. Mang tính phòng thủ, anh ấy trở nên phòng thủ trong buổi phỏng vấn. Defensive. He became defensive during the interview. Lập luận của anh ấy rõ ràng và thuyết phục. Reasoning. His reasoning was clear and convincing. Hydro được sử dụng rộng rãi trong nghiên cứu khoa học. Hydrogen. Hydrogen is widely used in scientific research. Tang lễ, nhiều người tham dự tang lễ. Funeral. Many people attended the funeral.
Tiền thu được, số tiền thu được từ sự kiện sẽ được quyên góp cho từ thiện. Proceeds. The proceeds from the event will go to charity. Thiết bị, những người leo núi chuẩn bị thiết bị cẩn thận. Gear. The climbers prepared the gear carefully. Ngay sau đó hiện nay, người quản lý sẽ tham gia cuộc họp ngay sau đó. Presently. The manager will join the meeting presently. Sự kết án, niềm tin mạnh, việc kết án dựa trên bằng chứng mạnh. Conviction. His conviction was based on strong evidence. Một mình, cô ấy biểu diễn một buổi hòa nhạc solo tối qua. Solo. She performed a solo concert last night. Chuyên biệt, bệnh viện cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế chuyên biệt. Specialized. The hospital provides specialized medical care. Sự đăng ký, cô ấy mua đăng ký tạp chí 1 năm. Subscription. She bought a yearly magazine subscription. Sự mỉa mai của tình huống khiến mọi người bật cười. Irony. The irony of the situation made everyone laugh. Bản cáo trạng, tòa án ban hành bản cáo trạng đối với viên trước đó. Indictment. The court issued an indictment against the official. Thủy triều dâng lên 2 lần mỗi ngày ở khu vực này. Tide. The tide rises twice a day in this area. Cướp biển từng thống trị các tuyến thương mại trong khu vực. Pirate. Pirates once dominated trade routes in the region. Minh bạch, quy trình nên cởi mở và minh bạch. Transparent. The process should be open and transparent. Chi tiêu của chính phủ cho giáo dục đã tăng lên. Expenditure. Government expenditure on education has increased. Thuộc bộ lạc, các truyền thống bộ lạc vẫn được tôn trọng ở đó. Tribal. Tribal traditions are still respected there. Quy mô lớn, công ty đã khởi động một dự án quy mô lớn. Large scale. The company launched a large scale project. Nơi trú ẩn, hang động cung cấp nơi trú ẩn khỏi cơn bão. Refuge. The cave provided refuge from the storm. Thuộc vận hành, sân bay sẽ hoạt động hoàn toàn vào năm tới. Operational. The airport will become fully operational next year. Chịu đựng, cộng đồng đã chịu đựng nhiều năm khó khăn kinh tế. Endure. The community endured years of economic hardship. Khoe khoang, tự hào, thành phố tự hào có một số nhà hàng tốt nhất trong nước. Boast. The city boasts some of the best restaurants in the country. Dày đặc, khu rừng cực kỳ rậm rạp. Dense. The forest is extremely dense. Radar phát hiện một máy bay đang tiến đến sân bay. Radar. The radar detected an aircraft approaching the airport. Sự kế tiếp, có một loạt cơn bão liên tiếp tuần trước. Succession. There was a succession of storms last week. Kết quả sơ bộ cho thấy phương pháp điều trị có hiệu quả. Preliminary. Preliminary results suggest that the treatment is effective. Sự nắm chặt, nỗi sợ hãi bao trùm cộng đồng. Grip. Fear had a strong grip on the community. Thuộc chiến thuật, huấn luyện viên thực hiện thay đổi chiến thuật trong hiệp 2. Tactical. The coach made a tactical change in the second half. Chấm dứt, công ty quyết định chấm dứt hợp đồng. Terminate. The company decided to terminate the contract. Bóp méo, truyền thông đôi khi bóp méo sự thật để thu hút sự chú ý. Distort. The media sometimes distort the facts to attract attention. Nhóm vận động hành lang, các nhóm vận động môi trường đang thúc giục chính phủ áp dụng các quy định nghiêm ngặt hơn. Lobby. Environmental lobby groups are urging the government to adopt stricter regulations. Ruột, nhiễm trùng ảnh hưởng đến sức khỏe đường ruột của anh. Gut. The infection affected his gut health. Sự trả thù, anh ta muốn trả thù sau khi bị phản bội. Revenge. He wanted revenge after being betrayed. Người được ủy thác quản lý quỹ từ thiện. Trustee. The trustee manages the charity fund. Quyền giám hộ, sự giam giữ, đứa trẻ ở dưới quyền giám hộ của mẹ. Custody. The child remained in her mother's custody. Làm tăng cường, xung đột trở nên gay gắt hơn sau thông báo. Intensify. The conflict intensified after the announcement.
Sự tuân thủ, công ty đảm bảo tuân thủ các quy tắc an toàn. Compliance, the company ensured compliance with safety rules. Tận tâm, cô ấy là một giáo viên tận tâm. Dedicated, she is a dedicated teacher. Danh sách người tham gia, lễ hội công bố danh sách ấn tượng các nghệ sĩ nổi tiếng quốc tế. Lineup, the festival announced an impressive lineup of internationally recognized artists. Tính hiệu quả, các nhà nghiên cứu đánh giá hiệu quả của phương pháp mới. Effectiveness, researchers evaluated the effectiveness of the new method. Phiếu bầu, công dân bỏ phiếu trong cuộc bầu cử. Ballot, citizens cast their ballots during the election. Phần bổ sung, cô ấy uống vitamin bổ sung mỗi ngày. Supplement, she takes vitamin supplements daily. Tạo điều kiện, công nghệ tạo điều kiện cho giao tiếp trên toàn thế giới. Facilitate, technology facilitates communication across the world. Sự thống trị, công ty đạt được sự thống trị thị trường chỉ trong vài năm. Dominance, the company achieved market dominance in just a few years. Tuyên bố, chính phủ đưa ra một tuyên bố chính thức. Declaration, the government issued a formal declaration. Sự nhạy cảm văn hóa rất quan trọng trong kinh doanh quốc tế. Sensitivity, cultural sensitivity is important in international business. Thuộc kiến trúc, thành phố nổi tiếng với phong cách kiến trúc độc đáo. Architectural, the city is famous for its unique architectural style. Làm choáng váng, tin tức khiến cả cộng đồng choáng váng. Stun, the news stunned the entire community. Bao gồm, khóa học bao gồm nhiều khía cạnh của kinh tế học. Encompass, the course encompasses various aspects of economics. Quyền phát biểu, nhân viên nên có tiếng nói trong các quyết định quan trọng. Say, employees should have a say in important decisions. Chính thống, năng lượng tái tạo đang dần bước vào thị trường năng lượng chính thống. Mainstream, renewable energy is gradually entering the mainstream energy market. Thừa nhận, chính trị gia thừa nhận rằng đã có sai lầm xảy ra. Concede, the politician conceded that mistakes had been made. Việc truy tố, bên công tố đưa ra bằng chứng mạnh tại tòa. Prosecution, the prosecution presented strong evidence in court. Bò, len lỏi, sương mù len lỏi qua thung lũng. Creep, fog crept across the valley. Gánh nặng, chi phí sinh hoạt tăng cao là gánh nặng đối với nhiều gia đình. Burden, the rising cost of living is a burden for many families. Suy ngẫm, cân nhắc, cô ấy cân nhắc thay đổi sự nghiệp. Contemplate, she contemplated changing her career. Sự thèm ăn, sự khao khát, việc du lịch thường làm tăng khao khát trải nghiệm mới của con người. Appetite, traveling often increases people's appetite for new experiences. Tai tiếng, khét tiếng xấu, thành phố này tai tiếng vì tỷ lệ tội phạm cao. Infamous, the city is infamous for its high crime rate. Tiền thưởng, nhân viên nhận được tiền thưởng vì thành tích xuất sắc. Bonus, employees received a bonus for their excellent performance. Sự ám ảnh với thành công cuối cùng ảnh hưởng đến sức khỏe của cô. Obsession, her obsession with success eventually affected her health. Bằng miệng, các ứng viên phải vượt qua cả kỳ thi viết và nói. Oral, the candidates were required to pass both written and oral exams. Sự mua lại, công ty công bố một thương vụ mua lại lớn. Acquisition, the company announced a major acquisition. Cho là, xem như, đề xuất bị cho là không thể chấp nhận. Deem, the proposal was deemed unacceptable. Lưu trữ, công ty đầu tư vào một hệ thống lưu trữ dữ liệu mới. Storage, the company invested in a new data storage system. Áp đảo, quy mô thảm họa đã khiến lực lượng cứu hộ quá tải. Overwhelm, the scale of the disaster overwhelmed emergency services. Thuộc dân thường, cuộc tấn công gây thiệt hại cho các tòa nhà dân sự. Civilian, the attack caused damage to civilian buildings. Kích thích, chính phủ đưa ra gói kích thích kinh tế. Stimulus, the government introduced an economic stimulus. Bảo trì, việc bảo trì thường xuyên là cần thiết để đảm bảo sự ổn định của hệ thống. Maintenance,
Regular maintenance is necessary to ensure the system's stability. Hàng hóa, dầu mỏ là một hàng hóa quan trọng toàn cầu. Commodity. Oil is an important global commodity. Bỏ tù, chính phủ đã bỏ tù một số nhà hoạt động. Imprison. The government imprisoned several activists. Hiến pháp đảm bảo các quyền cơ bản. Constitution. The Constitution guarantees basic rights. Đỉnh điểm, nhu cầu năng lượng đạt đỉnh vào các tháng mùa đông. Peak. Energy demand reaches its peak during the winter months. Bằng sáng chế, nhà phát minh nộp đơn xin bằng sáng chế để bảo vệ phát minh của mình. Patent. The inventor applied for a patent to protect his innovation. Bố cục của trang web đơn giản và rõ ràng. Layout. The layout of the website is simple and clear. Đấu trường, lĩnh vực, cô ấy đã đạt được thành công lớn trong lĩnh vực chính trị. Arena. She has achieved great success in the political arena. Logic, lập luận của anh ấy thiếu logic cơ bản để hỗ trợ kết luận. Logic. His argument lacks the basic logic required to support the conclusion. Xấu đi, sức khỏe của ông bắt đầu xấu đi. Deteriorate. His health began to deteriorate. Sự tham gia của anh ấy trong dự án là rất quan trọng. Involvement. His involvement in the project was essential. Đại sứ quán đã cấp thị thực cho một số du khách. Embassy. The embassy issued visas to several travelers. Quê hương, nhiều người nhập cư vẫn nhớ quê hương của họ. Homeland. Many immigrants still miss their homeland. Người theo nữ quyền, cô được biết đến là một người theo nữ quyền mạnh mẽ. Feminist. She is known as a strong feminist. Niêm phong, cảnh sát niêm phong tòa nhà sau sự cố. Seal. The police sealed the building after the incident. Thần học, cô ấy học thần học ở đại học. Theology. She studied theology at university. Ném nhẹ, anh ném nhẹ chùm chìa khóa lên bàn. Toss. He tossed the keys onto the table. Chấn thương tâm lý, tai nạn gây ra chấn thương tâm lý nghiêm trọng. Trauma. The accident caused severe emotional trauma. Mảnh vỡ, vụ nổ để lại mảnh vỡ khắp nơi. Debris. The explosion left debris everywhere. Sẵn sàng, dễ dàng, cô ấy sẵn sàng đồng ý giúp với dự án. Readily. She readily agreed to help with the project. Thiêng liêng, nhiều nền văn hóa tin vào sự can thiệp của thần linh. Divine. Many cultures believe in divine intervention. Thư giác, hộp thư của tôi đầy thư giác. Spam. My inbox is full of spam messages. Thuộc tư bản, quốc gia này theo hệ thống kinh tế tư bản. Capitalist. The country follows a capitalist economic system. Cuộc đột kích, cảnh sát tiến hành cuộc đột kích vào nhà kho bất hợp pháp. Raid. The police carried out a raid on the illegal warehouse. Sự không có khả năng, việc anh ấy không có khả năng quản lý thời gian gây ra nhiều vấn đề. Inability. His inability to manage time caused many problems. Sắp tới, chúng tôi đang chuẩn bị cho hội nghị sắp tới. Upcoming. We are preparing for the upcoming conference. Gây hiểu lầm, các số liệu được trình bày theo cách gây hiểu lầm. Misleading. The statistics were presented in a misleading way. Tiếp tục tồn tại, mặc dù có nhiều cảnh báo, vấn đề vẫn tiếp tục tồn tại. Persist. Despite repeated warnings, the problem continued to persist. Sự hỗn loạn, việc mất điện đột ngột gây hỗn loạn trong thành phố. Chaos. The sudden power outage caused chaos in the city. Lòng thương xót, các tù nhân cầu xin lòng thương xót từ chính quyền. Mercy. The prisoners pleaded for mercy from the authorities. Bác sĩ khuyên bệnh nhân nên áp dụng lối sống lành mạnh hơn. Physician. The physician advised the patient to adopt a healthier lifestyle. Người leo núi mất kiểm soát và suýt nữa bị thương nghiêm trọng ở tay chân. Limb. The climber lost control and narrowly avoided serious injury to his limbs. Sự đi xuống, nguồn gốc, anh ấy có nguồn gốc châu Á. Descent. He is of Asian descent. Rời khỏi, khán giả rời khỏi rạp một cách yên lặng. Exit. The audience exited the theatre quietly.
Sửa đổi, bản sửa đổi cải thiện quy định. Amendment. The amendment improved the regulation. Độ tin cậy của dữ liệu rất quan trọng. Reliability. The reliability of the data is very important. Thư từ, việc trao đổi thư từ của họ kéo dài nhiều năm. Correspondence. Their correspondence lasted for years. Giáo xứ tổ chức một sự kiện từ thiện cho cộng đồng. Parish. The parish organized a charity event for the community. Nhà ngoại giao tham dự hội nghị. Diplomat. The diplomat attended the conference. Gây chết người, chất độc có thể gây chết người với lượng lớn. Lethal. The poison can be lethal in large amounts. Thân của bông hoa bị gãy. Stem. The stem of the flower was broken. Sự khinh thường, anh ta nhìn họ với sự khinh thường. Contempt. He looked at them with contempt. Giống nhau, hai anh em trông rất giống nhau. Alike. The two brothers look very alike. Tôi cho rằng cuộc họp đã bắt đầu. Presume. I presume that the meeting has already started. Thiết bị cố định, thiết bị chiếu sáng cần được thay thế. Fixture. The lighting fixture needs replacement. Tầng lớp tinh hoa, trường đại học thu hút nhiều thành viên của tầng lớp trí thức tinh hoa. Elite. The university attracts many members of the intellectual elite. Tăng vọt bay cao, giá nhà đã tăng vọt trong những năm gần đây. Soar. Housing prices have soared in recent years. Sản phẩm, dịch vụ cung cấp, công ty mở rộng các sản phẩm cung cấp để thu hút khách hàng mới. Offering. The company expanded its product offerings to attract new customers. Sự bỏ bê trẻ em có thể gây ảnh hưởng tâm lý lâu dài. Neglect. Child neglect can have long-term psychological effects. Chiến thắng lớn, việc giành chức vô địch là một chiến thắng lớn. Triumph. Winning the championship was a great triumph. Đặc điểm, thuộc tính, sự kiên nhẫn là một phẩm chất quan trọng của một giáo viên tốt. Attribute. Patience is an important attribute of a good teacher. Sự ủng hộ, sản phẩm nhận được sự ủng hộ từ các chuyên gia y tế. Endorsement. The product gained endorsement from medical professionals. Năng lực của anh ấy gây ấn tượng với quản lý. Competence. His competence impressed the manager. Sự tổng hợp, bản báo cáo là sự tổng hợp của nhiều nghiên cứu khoa học. Synthesis. The report is a synthesis of several scientific studies. Nguyên vẹn, các tài liệu vẫn còn nguyên vẹn sau vụ cháy. Intact. The documents remained intact after the fire. Nguyên nhân kích hoạt, căng thẳng có thể là nguyên nhân kích hoạt nhiều bệnh. Trigger. Stress can be a trigger for many illnesses. Chuyển hướng, cảnh sát chuyển hướng giao thông sau vụ tai nạn. Divert. The police diverted traffic after the accident. Tập hợp, lắp ráp, công nhân đã lắp ráp chiếc máy chỉ trong vài giờ. Assemble. The workers assembled the machine within a few hours. Khổ thơ, cô ấy đọc một khổ thơ từ bài thơ. Verse. She recited a verse from the poem. Khả năng thành công khá thấp nếu không có kế hoạch phù hợp. Odds. The odds of success are relatively low without proper planning. Thuộc phẫu thuật, bệnh nhân cần điều trị phẫu thuật. Surgical. The patient requires surgical treatment. Đảo chính, quân đội đã thực hiện một cuộc đảo chính. Coup. The military carried out a coup. Dài, mảnh, sân bay có một đường băng dài. Strip. The airport has a long landing strip. Nghiêm trọng, quốc gia đối mặt với sự thiếu nước nghiêm trọng. Acute. The country faces an acute shortage of water. Sự việc triển khai mất vài giờ. Deployment. The deployment took several hours. Đề xuất này là lựa chọn hấp dẫn cho các nhà đầu tư. Proposition. The proposal is an attractive proposition for investors. Dự báo kinh tế cho thấy sự tăng trưởng ổn định. Projection. Economic projections suggest steady growth. Người dân làng tụ tập ở quảng trường. Villager. The villagers gathered in the square. Một tia nắng chiếu qua cửa sổ.
Beam. A beam of sunlight came through the window. Mang tính biểu tượng, món quà nhỏ nhưng mang ý nghĩa biểu tượng cho tình bạn của họ. Symbolic. The gift was small but symbolic of their friendship. Bắt cóc, bọn tội phạm đã cố bắt cóc doanh nhân đó. Kidnap. The criminals tried to kidnap the businessman. Tiền lệ, phán quyết này có thể tạo ra tiền lệ pháp lý quan trọng. Precedent. The ruling could set an important legal precedent. Hòa tan, giải tán, ủy ban bị giải tán sau khi cuộc điều tra kết thúc. Dissolve. The committee was dissolved after the investigation ended. Hoàn toàn, kế hoạch hoàn toàn không hiệu quả. Utterly. The plan was utterly ineffective. Giáo phái, nhóm bị cáo buộc là một giáo phái nguy hiểm. Cult. The group was accused of being a dangerous cult. Rút lui, những người lính rút lui khỏi chiến trường. Retreat. The soldiers retreated from the battlefield. Công bằng, mọi người đều xứng đáng với một quyết định công bằng. Just. Everyone deserves a just decision. Sự phản chiếu, suy ngẫm, hồ nước phản chiếu rõ ràng hình ảnh của những ngọn núi. Reflection. The lake showed a clear reflection of the mountains. Vô tận, họ đối mặt với vô số khó khăn trong dự án. Endless. They faced endless difficulties during the project. Điều may mắn, phước lành, có cha mẹ ủng hộ là một phước lành lớn. Blessing. Having supportive parents is a great blessing. Bộ ba đã biểu diễn rất hay trên sân khấu. Trio. The trio performed beautifully on stage. Hành trình tìm kiếm, nhà khoa học bắt đầu hành trình tìm ra phương thuốc cho căn bệnh. Quest. The scientists began a quest to discover a cure for the disease. Thùng gỗ, rượu vang được lưu trữ trong các thùng gỗ sồi trong nhiều năm. Barrel. The wine was stored in oak barrels for several years. Người lái xe được khuyên tránh xa đường cao tốc do tuyết dày. Motorist. Motorists were advised to avoid the highway due to heavy snow. Bản phác họa, họa sĩ vẽ nhanh một bản phác họa phong cảnh. Sketch. The artist made a quick sketch of the landscape. Cơ quan lập pháp đã tranh luận về chính sách. Legislature. The legislature debated the policy. Sự rút lui, quân đội thông báo rút lui. Withdrawal. The army announced its withdrawal. Nông dân nghèo, thời Trung Cổ, hầu hết nông dân làm việc trên đất của các lãnh chúa địa phương. Peasant. In medieval times, most peasants worked the land for local lords. Đại biểu, mỗi quốc gia cử một đại biểu tới cuộc họp. Delegate. Each country sent a delegate to the meeting. Một loạt, dãy, cửa hàng cung cấp nhiều loại sản phẩm điện tử. Array. The store offers a wide array of electronic products. Sự dồi dào, khu vực này nổi tiếng với sự dồi dào tài nguyên thiên nhiên. Abundance. The region is known for its abundance of natural resources. Khả năng đọc viết, kỹ năng đọc viết kỹ thuật số đã trở nên thiết yếu trong xã hội ngày càng công nghệ hóa. Literacy. Digital literacy has become essential in an increasingly technological society. Sự bảo tồn, tổ chức này dành cho việc bảo tồn di sản văn hóa. Preservation. The organization is dedicated to the preservation of cultural heritage. Nơi cư trú, nơi ở chính thức của Tổng thống được bảo vệ nghiêm ngặt. Residence. The president's official residence is heavily guarded. Chế độ đó đưa ra các chính sách kinh tế nghiêm ngặt. Regime. The regime introduced strict economic policies. Mang tính lý thuyết, ý tưởng này thú vị nhưng vẫn chỉ mang tính lý thuyết. Theoretical. The idea is interesting but still theoretical. Vụ nổ làm hư hại nhiều tòa nhà gần đó. Blast. The blast damaged several buildings nearby. Sự rõ ràng, báo cáo giải thích vấn đề rất rõ ràng. Clarity. The report explains the issue with great clarity. Ngâm thấm, cô ấy ngâm đậu trong nước qua đêm. Soak. She soaked the beans in water overnight. Giải ngũ, cho ra viện, bệnh viện cho bệnh nhân xuất viện sau khi kiểm tra cẩn thận. Discharge. The hospital discharged the patient after careful examination. Bực bội, cô cảm thấy bực bội vì tiến độ chậm. Frustrated.
she felt frustrated by the slow progress. Việc ra quyết định tốt rất quan trọng trong quản lý. Decision making. Good decision making is essential in management. Tỉnh này nổi tiếng với sản xuất nông nghiệp. Province. The province is known for its agricultural production. Chủ nghĩa tư bản khuyến khích sở hữu doanh nghiệp tư nhân. Capitalism. Capitalism encourages private ownership of businesses. Thỏa hiệp, làm suy yếu, vụ bê bối làm tổn hại danh tiếng của ông. Compromise. The scandal compromised his reputation. Duy trì, các thẩm phán phải duy trì pháp luật. Uphold. Judges must uphold the law. Phục vụ, đáp ứng, nhà hàng phục vụ các nhóm khách lớn. Cater. The restaurant caters for large groups. Đáng ngờ, người quản lý trở nên nghi ngờ về sự sụt giảm doanh số đột ngột. Suspicious. The manager became suspicious of the sudden drop in sales. Cô quyết định bắt đầu một sự nghiệp mới trong công nghệ. Embark. She decided to embark on a new career in technology. Sự đồng thuận, ủy ban đạt được sự đồng thuận sau nhiều giờ thảo luận. Consensus. The committee reached a consensus after hours of discussion. Đập vỡ, người biểu tình đập vỡ cửa sổ trong cuộc bạo loạn. Smash. The protester smashed a window during the riot. Điều khiển, anh ấy điều khiển thuyền qua kênh hẹp một cách cẩn thận. Steer. He carefully steered the boat through the narrow channel. Đột kích, cảnh sát đột kích tòa nhà vào sáng sớm. Raid. The police raided the building early in the morning. Hỏi thông tin, cô ấy hỏi về yêu cầu tuyển sinh. Inquire. She inquired about the admission requirements. Mang tính mỉa mai, thật mỉa mai khi trạm cứu hỏa lại bị cháy. Ironic. It was ironic that the fire station burned down. Tối cao, tòa án là cơ quan pháp lý tối cao. Supreme. The court is the supreme legal authority. Điều tra, các nhà điều tra tiếp tục tìm hiểu nguyên nhân của tai nạn. Probe. Investigators continue to probe the causes of the accident. Hình dung, thụ thai, thật khó hình dung một thế giới không có công nghệ. Conceive. It is hard to conceive a world without technology. Nhà bình luận báo chí, nhà bình luận viết về các vấn đề xã hội. Columnist. The columnist writes about social issues. Tuân theo, tất cả nhân viên phải tuân theo quy định. Comply. All employees must comply with the regulations. Lâu năm, cô vẫn là người ủng hộ lâu năm cho cải cách giáo dục. Long time. She remains a long-time supporter of educational reform. Phân bổ, ngân sách được phân bổ cho các chương trình giáo dục. Allocate. The budget was allocated to education programs. Giao diện, phần mềm mới có giao diện thân thiện với người dùng. Interface. The new software has a user-friendly interface. Tổ, những con chim làm tổ trên cao trong cây. Nest. The birds built a nest high in the tree. Phép màu, các bác sĩ mô tả sự hồi phục của bệnh nhân như một phép màu. Miracle. Doctors described the patient's recovery as a miracle. Nụ cười tâu tuét, anh chào chúng tôi với nụ cười rộng. Grin. He greeted us with a wide grin. Hoan nghênh, quyết định này được hoan nghênh như một thành công lớn. Hail. The decision was hailed as a major success. Tranh chấp, hai công ty đang tham gia vào một tranh chấp pháp lý. Dispute. The two companies are involved in a legal dispute. Đáng tin, cô ấy đưa ra một lời giải thích đáng tin. Credible. She gave a credible explanation. Nghĩa trang nằm trên một ngọn đồi yên tĩnh. Cemetery. The cemetery is located on a quiet hill. Bắt nguồn, tin đồn được cho là bắt nguồn từ trên mạng. Originate. The rumor is believed to have originated online. Thề, anh thề sẽ cải thiện tình hình. Vow. He vowed to improve the situation. Quyền công dân, cô ấy nộp đơn xin quốc tịch sau khi sống ở đó 10 năm. Citizenship. She applied for citizenship after living there for 10 years. Chấn thương khiến anh ấy không thể đi lại. Render. The injury rendered him unable to walk. Thương mại, thành phố từ lâu là trung tâm thương mại.
Commerce. The city has long been a center of commerce. Bắt nguồn, xung đột bắt nguồn từ khác biệt văn hóa. Stem. The conflict stems from cultural differences. Cám dỗ, việc giảm giá có thể khiến khách hàng mua nhiều sản phẩm hơn. Tempt. The discount may tempt customers to buy more products. Thuộc khu dân cư, đây là khu dân cư yên tĩnh. Residential. This is a quiet residential area. Cái sau, trong hai lựa chọn, cái sau có vẻ tốt hơn. Latter. Of the two options, the latter seems better. Doanh thu, công ty báo cáo doanh thu hàng năm cao. Turnover. The company reported a high annual turnover. Bộ lọc nước loại bỏ các hóa chất có hại. Filter. The water filter removes harmful chemicals. Sự khẳng định của anh ấy rằng kế hoạch sẽ thất bại làm mọi người ngạc nhiên. Assertion. His assertion that the plan would fail surprised everyone. Người trong cuộc, chỉ những người trong cuộc mới biết lý do thật sự của quyết định. Insider. Only insiders know the real reason for the decision. Giá trị, ưu điểm, đề xuất này có nhiều giá trị dù vẫn có những hạn chế. Merit. The proposal has considerable merit despite its limitations. Hợp tác, các nhà khoa học từ nhiều quốc gia hợp tác trong dự án. Collaborate. Scientists from different countries collaborated on the project. Sự quay, quả bóng quay theo hướng lạ. Spin. The ball took a strange spin. Sự xác nhận, chúng tôi nhận được xác nhận cuộc họp qua email. Confirmation. We received confirmation of the meeting by email. Chúng tôi thoáng thấy con vật hiếm. Glimpse. We caught a glimpse of the rare animal. Sự thiếu hiểu biết về luật không phải là lý do biện minh. Ignorance. Ignorance of the law is not an excuse. Sợi chỉ, cô dùng kim và chỉ để sửa áo. Thread. She used a needle and thread to fix the shirt. Nổ tung, vỡ, quả bóng bay đột nhiên nổ tung. Burst. The balloon suddenly burst. Sự xấu hổ, anh ấy cảm thấy vô cùng xấu hổ sau khi mắc lỗi. Embarrassment. He felt deep embarrassment after making the mistake. To lớn, dự án đòi hỏi nỗ lực rất lớn. Tremendous. The project required tremendous effort. Phòng, buồng, cuộc họp được tổ chức trong phòng hội đồng. Chamber. The meeting was held in the council chamber. Mãn tính, kéo dài, anh ấy bị đau lưng mãn tính. Chronic. He suffers from chronic back pain. Người thứ thay thế, huấn luyện viên đưa một cầu thủ dự bị vào sân. Substitute. The coach brought on a substitute player. Đài tưởng niệm, một đài tưởng niệm đã được dựng lên để tưởng nhớ các nạn nhân của thảm kịch. Memorial. A memorial was erected to honor the victims of the tragedy. Kênh, cửa hàng, mạng xã hội đã trở thành kênh phân phối tin tức lớn. Outlet. Social media has become a major outlet for news distribution. Sự xung đột, có một cuộc xung đột giữa người biểu tình và cảnh sát. Clash. There was a clash between protesters and police. Tăng tốc, chính phủ dự định tăng tốc cải cách kinh tế. Accelerate. The government plans to accelerate economic reforms. Tính hợp lệ, nhà khoa học đặt câu hỏi về tính hợp lệ của kết quả. Validity. The scientist questioned the validity of the results. Mạnh mẽ, công ty có hệ thống tài chính mạnh. Robust. The company has a robust financial system. Thuộc ngoại ô, họ chuyển đến một khu ngoại ô yên tĩnh. Suburban. They moved to a quiet suburban neighborhood. Ủy quyền, người quản lý đã ủy quyền mua thiết bị mới. Authorize. The manager authorized the purchase of new equipment. Sự biến đổi, thành phố đã trải qua một sự thay đổi lớn. Transformation. The city has undergone a major transformation. Khiêm tốn, dù thành công, anh ấy vẫn khiêm tốn. Humble. Despite his success, he remained humble. Dấu vết, đường mòn, chúng tôi đi theo con đường mòn qua khu rừng. Trail. We followed the trail through the forest. Kê đơn, bác sĩ kê đơn thuốc để giảm triệu chứng. Prescribe. The doctor prescribed medication to relieve the symptoms.
Sinh thái, dự án tập trung vào tính bền vững sinh thái. Ecological. The project focuses on ecological sustainability. Buổi tập luyện, anh ấy đến phòng gym tập luyện mỗi sáng. Workout. He goes to the gym for a workout every morning. Lấy lại truy xuất, cô ấy lấy lại tập tin từ kho lưu trữ. Retrieve. She retrieved the file from the archive. Gây chết người, tai nạn đã gây tử vong cho người lái xe. Fatal. The accident proved fatal for the driver. Giả mạo, tên tội phạm đã giả mạo một số tài liệu. Forge. The criminal forged several documents. Một cách mỉa mai, chớ trêu thay, anh ấy trượt kỳ thi mà anh đã học chăm nhất. Ironically, he failed the exam he had studied hardest for. Chảy máu, tay anh ấy bắt đầu chảy máu sau tai nạn. Bleed. His hand began to bleed after the accident. Tĩnh mạch, bác sĩ kiểm tra tĩnh mạch ở cánh tay anh ấy. Vein. The doctor checked the vein in his arm. Bước đột phá, các nhà khoa học đã đạt được bước đột phá trong nghiên cứu ung thư. Breakthrough. Scientists made a breakthrough in cancer research. Sự đóng cửa, kết thúc, việc đóng cửa nhà máy ảnh hưởng đến hàng trăm công nhân. Closure. The factory closure affected hundreds of workers. Mang tính phá hoại, cơn bão cực kỳ tàn phá. Destructive. The storm was extremely destructive. Âm trầm, cá vược, âm trầm trong bản nhạc mạnh đến mức sàn nhà rung lên. Bass. The bass in the music was so strong that the floor vibrated. Tù nhân, người tù đã dành nhiều năm học tập trong tù. Inmate. The inmate spent years studying in prison. Dư thừa, tiêu thụ quá mức có thể gây hại cho môi trường. Excess. Excess consumption can harm the environment. Tối thiểu, chính sách chỉ có tác động tối thiểu đến tỷ lệ thất nghiệp. Minimal. The policy had only minimal impact on unemployment. Ám ảnh, anh trở nên ám ảnh với việc đạt được sự hoàn hảo trong công việc. Obsess. He became obsessed with achieving perfection in his work. Phí bảo hiểm khoản phụ phí, khách hàng sẵn sàng trả thêm tiền cho các sản phẩm chất lượng cao. Premium. Customers are willing to pay a premium for high quality products. Lời cam kết, chính phủ đưa ra cam kết giảm lượng khí thải. Pledge. The government made a pledge to reduce emissions. Hoàn toàn, quyết định đó hoàn toàn bất ngờ. Wholly. The decision was wholly unexpected. Nổi bật, bà là nhân vật nổi bật trong chính trị quốc tế. Prominent. She is a prominent figure in international politics. Hiệu quả, cuộc họp hóa ra lại rất hiệu quả. Productive. The meeting turned out to be surprisingly productive. Đâm, kẻ tấn công đâm nạn nhân bằng dao. Stab. The attacker stabbed the victim with a knife. Trung cổ, lâu đài có niên đại từ thời Trung cổ. Medieval. The castle dates back to the medieval period. Sự kiểm tra, tòa nhà đã vượt qua cuộc kiểm tra an toàn. Inspection. The building passed the safety inspection. Neo, con tàu thả neo gần bờ. Anchor. The ship dropped its anchor near the shore. Sự thực thi, việc thực thi pháp luật đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì trật tự. Enforcement. Law enforcement plays a key role in maintaining order. Độ tin cậy, vụ bê bối làm tổn hại uy tín của ông. Credibility. The scandal damaged his credibility. Có thể áp dụng, những quy tắc này áp dụng cho tất cả nhân viên trong công ty. Applicable. These rules are applicable to all employees in the company. Cuộc điều tra, chính quyền mở cuộc điều tra về các cáo buộc tham nhũng. Probe. Authorities launched a probe into the corruption allegations. Cơ quan quản lý tài chính giám sát các ngân hàng chặt chẽ. Regulator. The financial regulator monitors banks closely. Xé toạc, anh ấy vô tình làm rách áo khoác. Rip. He accidentally ripped his jacket. Ủy viên công bố các quy định mới. Commissioner. The commissioner announced new regulations. Sự hội nhập văn hóa cần thời gian và sự kiên nhẫn. Integration. Cultural integration takes time and patience. Lĩnh vực, khám phá này mở ra một lĩnh vực nghiên cứu mới.
Realm. This discovery opened a new realm of research. Sự quay của trái đất tạo ra ngày và đêm. Rotation. The rotation of the Earth causes day and night. Đàn áp kìm nén, chính phủ cố gắng đàn áp cuộc biểu tình. Suppress. The government tried to suppress the protest. Hấp dẫn, diễn giả đã đưa ra một bài thuyết trình hấp dẫn. Engaging. The speaker gave an engaging presentation. Có hệ thống, nhóm đã dùng cách tiếp cận có hệ thống để giải quyết vấn đề. Systematic. The team used a systematic approach to solve the problem. Hợp tác, các sinh viên rất hợp tác trong dự án. Cooperative. The students were very cooperative in the project. Nhà máy xay cũ đã được chuyển thành bảo tàng. Mill. The old mill has been converted into a museum. Dòng chính, lý thuyết cuối cùng đã trở thành dòng chính trong khoa học. Mainstream. The theory eventually entered the scientific mainstream. Hoàn toàn, quyết định hoàn toàn dựa trên yếu tố tài chính. Solely. The decision was based solely on financial factors. Không đủ, bằng chứng không đủ để chứng minh tội lỗi của anh ta. Insufficient. The evidence was insufficient to prove his guilt. Bộ Y tế ban hành hướng dẫn mới cho các bệnh viện. Ministry. The Ministry of Health issued new guidelines for hospitals. Sự mô phỏng, khóa huấn luyện bao gồm mô phỏng bay. Simulation. The training includes a flight simulation. Phía sau, chiếc xe bị hư hại ở phía sau. Rear. The car was damaged at the rear. Lời khai của anh giúp giải quyết vụ án. Testimony. His testimony helped solve the case. To lớn, dự án đòi hỏi nỗ lực to lớn từ nhóm. Immense. The project required immense effort from the team. Sa thải, công ty đã sa thải vài nhân viên sau vụ bê bối. Sack. The company sacked several employees after the scandal. Sự giám sát, nghi phạm bị cảnh sát giám sát. Surveillance. The suspect was under police surveillance. Ra lệnh, đọc cho viết, xếp đọc thư cho trợ lý ghi. Dictate. The boss dictated a letter to his assistant. Sâu sắc, khám phá này có tác động sâu sắc đến khoa học. Profound. The discovery had a profound impact on science. Sự tham gia của sinh viên cải thiện kết quả học tập. Engagement. Student engagement improves learning outcomes. Vặn, cô ấy cẩn thận vặn nắp chai lại. Screw. She carefully screwed the lid onto the bottle. Quay, vũ công quay uyển chuyển trên sân khấu. Spin. The dancer spun gracefully on stage. Cụm, nhóm, một cụm sao có thể được nhìn thấy trên bầu trời đêm. Cluster. A cluster of stars can be seen in the night sky. Bối cảnh, những ngọn núi tạo thành bối cảnh tuyệt đẹp cho ngôi làng. Backdrop. The mountains formed a beautiful backdrop to the village. Vòng đua, anh hoàn thành vòng đua cuối với thời gian kỷ lục. Lap. He completed the final lap in record time. Thuộc lập pháp, cơ quan lập pháp đã thông qua dự luật. Legislative. The legislative body approved the bill. Thế tục, không mang tính tôn giáo. Quốc gia đó duy trì hệ thống giáo dục không mang tính tôn giáo. Secular. The country maintains a secular education system. Ngược lại, máy hoạt động ở chế độ ngược. Reverse. The machine operates in reverse mode. Lâm sàng, lạnh lùng, bác sĩ tiến hành một cuộc kiểm tra lâm sàng. Clinical. The doctor conducted a clinical examination. Sự liên quan, tính liên quan của nghiên cứu này được công nhận rộng rãi. Relevance. The relevance of this research is widely recognized. Trí thức, cuộc tranh luận thu hút nhiều trí thức. Intellectual. The debate attracted many intellectuals. Nghiêm trọng, quốc gia đang đối mặt với khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Grave. The country faces a grave economic crisis. Sự rút lui, quân đội ra lệnh rút lui sau tổn thất nặng. Retreat. The army ordered a retreat after heavy losses. Không liên quan, những bình luận của anh ta hoàn toàn không liên quan đến chủ đề. Irrelevant. His comments were completely irrelevant to the topic. Tạm thời, một quản lý tạm thời đã được bổ nhiệm hôm qua. Interim.
An interim manager was appointed yesterday. Một cách rõ ràng, luật pháp cấm rõ ràng những hành động như vậy. Explicitly, the law explicitly forbids such actions. Tinh tế, bức tranh có sự biến đổi màu sắc tinh tế. Subtle, the painting has subtle color variations. Chết đuối, âm nhạc lấn át đi cuộc trò chuyện của chúng tôi. Drown, the loud music drowned out our conversation. Phi lý, ý tưởng hoàn thành dự án trong một ngày là phi lý. Absurd, the idea of finishing the project in one day is absurd. Kép, thiết bị có chức năng kép cho công việc và giải trí. Dual, the device has a dual function for work and entertainment. Thuật lại, anh ấy thuật lại câu chuyện thời thơ ấu. Recount, he recounted the story of his childhood. Trôi dạt, chiếc thuyền từ từ trôi ra xa bờ. Drift, the boat slowly drifted away from the shore. Sự chú ý, vấn đề này được truyền thông chú ý. Spotlight, the issue came under the media spotlight. Hạn ngạch, công ty không đạt hạn ngạch doanh số tháng này. Quota, the company failed to meet its sales quota this month. Lần ra mắt, ca sĩ ra mắt lần đầu năm ngoái. Debut, the singer made her debut last year. Cảm hứng, thiên nhiên là nguồn cảm hứng lớn cho các nghệ sĩ. Inspiration, nature is a great source of inspiration for artists. Nghi thức, buổi lễ tuân theo một nghi thức cổ xưa. Ritual, the ceremony followed an ancient ritual. Sự căn chỉnh đúng cải thiện hiệu suất. Alignment, proper alignment improves performance. Ám chỉ, cô ấy ám chỉ rằng cuộc họp có thể bị hủy. Hint, she hinted that the meeting might be cancelled. Sự tham vấn, quyết định được đưa ra sau khi tham vấn công chúng. Consultation, the decision was made after public consultation. Sinh sản, gây ra, điều kiện tồi tệ thường gây ra xung đột. Breed, poor conditions often breed conflict. Vang vọng, ý tưởng của anh ấy vang vọng những học thuyết của các học giả trước. Echo, his ideas echo the theories of earlier scholars. Hết hạn, hộ chiếu của tôi sẽ hết hạn vào năm tới. Expire, my passport will expire next year. Liên tiếp, cô ấy vô địch 3 năm liên tiếp. Consecutive, she won the championship 3 consecutive years. Phản bội, anh ấy rất đau lòng khi bạn mình phản bội lòng tin của anh. Betray, he felt deeply hurt when his friend betrayed his trust. Động vật săn mồi, con vật săn mồi lặng lẽ tiến gần con mồi. Predator, the predator silently approached its prey. Cơn thịnh nộ, cô ấy không thể kiểm soát cơn giận sau khi nghe tin đó. Rage, she couldn't control her rage after hearing the news. Sự đồng ý, bác sĩ thực hiện ca phẫu thuật với sự đồng ý của bệnh nhân. Consent, the doctor performed the surgery with the patient's consent. Sự sắp xếp hệ thống, văn phòng có hệ thống máy tính hiệu quả. Setup, the office has an efficient computer setup. Galon, bình chứa 10 gallon nhiên liệu. Gallon, the tank holds 10 gallons of fuel. Chế tác, tạo ra, cô ấy cẩn thận soạn một báo cáo chi tiết. Craft, she carefully crafted a detailed report. Lời buộc tội, anh ấy mạnh mẽ phủ nhận lời buộc tội. Accusation, he denied the accusation strongly. Lĩnh vực, cô ấy có ảnh hưởng trong lĩnh vực chính trị. Sphere, she is influential in the political sphere. Phần bên trong, nội thất của chiếc xe trông rất sang trọng. Interior, the car's interior looks luxurious. Người theo tư tưởng tự do, anh ấy tự nhận mình là người theo tư tưởng tự do. Liberal, he identifies himself as a liberal. Đường ống vận chuyển dầu qua nhiều quốc gia. Pipeline, the pipeline transports oil across several countries. Giảm nhẹ, nhúng, doanh số giảm nhẹ tháng trước. Dip, sales dipped slightly last month. Đi xuống, bóng tối nhanh chóng buông xuống. Descend, darkness descended quickly. Sự xúc phạm, lời bình luận của anh ta bị coi là một sự xúc phạm nghiêm trọng. Insult, his comment was taken as a serious insult. Sự nâng cấp, hệ thống cần được nâng cấp. Upgrade,
The system needs an upgrade. Hợp lý, chúng ta cần một lời giải thích hợp lý cho quyết định này. Rational, we need a rational explanation for this decision. Liên tiếp, đội thắng 3 trận liên tiếp. Successive, the team won 3 successive matches. Gửi, đặt cọc, cô ấy gửi tiền vào ngân hàng. Deposit, she deposited money in the bank. Tình thế tiến thoái lưỡng nan, cô ấy đối mặt với tình thế khó xử. Dilemma, she faced a difficult dilemma. Người hành nghề, hội nghị thu hút những người hành nghề từ nhiều lĩnh vực. Practitioner, the conference attracted practitioners from various fields. Vững chắc hợp lý, họ đưa ra một quyết định đầu tư hợp lý. Sound, they made a sound investment decision. Hút, em bé hút sữa từ bình. Suck, the baby sucked milk from the bottle. Bài bình luận, nhà báo đưa ra bài bình luận về sự kiện. Commentary, the journalist provided commentary on the event. Sự thờ cúng, ngôi đền là nơi thờ cúng. Worship, the temple is a place of worship. Nước Cộng hòa, Pháp là một nước Cộng hòa với Tổng thống được bầu. Republic, France is a republic with an elected president. Liếc nhìn, cô liếc nhìn điện thoại trong cuộc họp. Glance, she glanced at her phone during the meeting. Nổi bật, ấn tượng, cô ấy có nét giống mẹ một cách nổi bật. Striking, she has a striking resemblance to her mother. Sự ủy quyền, nhiệm vụ, ủy ban được trao nhiệm vụ rõ ràng để điều tra tham nhũng. Mandate, the committee was given a clear mandate to investigate corruption. Ác quỷ, trong câu chuyện, anh hùng chiến đấu với ác quỷ. Demon, in the story, the hero fights a demon. Người nổi loạn, những người nổi loạn tấn công căn cứ quân sự. Rebel, the rebels attacked the military base. Tỷ lệ xảy ra, tỷ lệ mắc bệnh đã tăng năm ngoái. Incidents, the incidence of the disease increased last year. Miếng đệm, vận động viên đeo miếng đệm bảo vệ trong trận đấu. Pad, the athlete wore protective pads during the match. Vụ kiện, công ty đối mặt với vụ kiện từ khách hàng. Lawsuit, the company faced a lawsuit from its customers. Triết gia, nhà triết học đặt câu hỏi về bản chất của sự thật và đạo đức. Philosopher, the philosopher questioned the nature of truth and morality. Trần trụi, tối thiểu, căn phòng chỉ có những thứ tối thiểu cần thiết. Bare, the room contained only the bare essentials. Rất vui mừng, cô rất vui khi nhận được học bổng. Thrilled, she was thrilled to receive the scholarship. Tự tử, bộ phim đề cập đến vấn đề tự tử ở thanh thiếu niên. Suicide, the film addresses the issue of teenage suicide. Giám sát, người quản lý giám sát toàn bộ nhóm. Supervise, the manager supervises the entire team. Vùng đệm, bộ đệm, công viên đóng vai trò vùng đệm giữa thành phố và đường cao tốc. Buffer, the park acts as a buffer between the city and the highway. Bảo vệ, các biện pháp bảo vệ được đưa ra để bảo vệ người lao động. Protective, protective measures were introduced to safeguard workers. Gia súc, người nông dân nuôi gia súc trên đất của mình. Cattle, the farmer keeps cattle on his land. Hợp tác, các quốc gia phải hợp tác để giải quyết các vấn đề toàn cầu. Cooperate, countries must cooperate to solve global issues. Đồng, đồng được sử dụng rộng rãi trong dây điện. Copper, copper is widely used in electrical wiring. Nắm bắt, sinh viên mất thời gian để hiểu khái niệm. Grasp, it took time for students to grasp the concept. Phương pháp luận nghiên cứu phải được xác định rõ để đảm bảo kết quả đáng tin cậy. Methodology, the research methodology must be clearly defined to ensure reliable results. Thuộc Hải quân, quốc gia này đang tăng cường năng lực hải quân. Naval, the country is strengthening its naval capabilities. Tổng, thô, công ty báo cáo lợi nhuận gộp năm nay. Gross, the company reported gross profits this year. Cờ bạc có thể dẫn đến vấn đề tài chính nghiêm trọng. Gambling, gambling can lead to serious financial problems. Cú đấm, anh ấy tung ra một cú đấm mạnh trong trận quyền Anh.
Punch. He threw a powerful punch during the boxing match. Đáng giá, học một ngôn ngữ mới là điều đáng giá. Worthwhile. Learning a new language is worthwhile. Sự loại trừ, chính sách này dẫn đến việc loại trừ nhiều doanh nghiệp nhỏ. Exclusion. The policy led to the exclusion of many small businesses. Phích cắm, thiết bị không thể hoạt động nếu không có phích cắm phù hợp. Plug. The device cannot function without a proper plug. Giám sát, một ủy ban đặc biệt được bổ nhiệm để giám sát cuộc điều tra. Oversee. A special committee was appointed to oversee the investigation. Sự phụ thuộc, quốc gia giảm sự phụ thuộc vào nhập khẩu. Dependence. The country reduced its dependence on imports. Củng cố, công ty củng cố vị thế của mình trên thị trường. Consolidate. The company consolidated its position in the market. Sự thay thế, việc thay người cải thiện hiệu suất đội. Substitution. The substitution improved the team's performance. Danh giá, cô nhận được giải thưởng từ một trường đại học danh giá. Prestigious. She received an award from a prestigious university. Tha chánh, thẩm phán quyết định tha cho anh ta khỏi án tù. Spare. The judge decided to spare him from prison. Sự phát hiện sớm căn bệnh rất quan trọng. Detection. Early detection of the disease is crucial. Xác thực, chính gốc, nhà hàng phục vụ món ăn ý chính gốc. Authentic. The restaurant serves authentic Italian food. Sự thực hiện, thành công của dự án phụ thuộc vào việc thực hiện cẩn thận. Execution. The success of the project depends on careful execution. Sự phức tạp của hệ thống đòi hỏi kiến thức chuyên môn. Complexity. The complexity of the system requires expert knowledge. Trên toàn quốc, cải cách đã gây ra cuộc tranh luận trên toàn quốc. Nationwide. The reform sparked nationwide debate. Kho hàng, hàng hóa được lưu trữ trong một kho lớn. Warehouse. The goods are stored in a large warehouse. Sự thích nghi văn hóa có thể khó khăn. Adaptation. Cultural adaptation can be challenging. Hiệp ước, hai quốc gia đã ký hiệp ước hòa bình. Treaty. The two countries signed a peace treaty. Thay thế, bạn có thể thay đường bằng mật ong. Substitute. You can substitute sugar with honey. Tham số, thí nghiệm được tiến hành trong các tham số nghiêm ngặt. Parameter. The experiment was conducted within strict parameters. Thuộc nghị viện, vấn đề này gây ra cuộc tranh luận gay gắt trong nghị viện. Parliamentary. The issue sparked intense parliamentary debate. Thiêng liêng, ngôi đền được người dân coi là nơi thiêng liêng. Sacred. The temple is considered a sacred place by locals. Gật đầu, chủ tịch gật đầu đồng ý trước khi cho phép cuộc thảo luận tiếp tục. Nod. The chairman nodded in agreement before allowing the discussion to proceed. Vốn có, cố hữu, rủi ro vốn có trong bất kỳ khoản đầu tư nào. Inherent. Risk is inherent in any investment. Thể hiện, chính sách thể hiện tầm nhìn dài hạn của chính phủ. Embody. The policy embodies the government's long-term vision. Trong khi, anh nghe nhạc trong khi học. Whilst. He was listening to music whilst studying. Xác minh, ngân hàng cần xác minh danh tính của bạn. Verify. The bank needs to verify your identity. Tái tạo, sinh sản, các nhà khoa học cố gắng tái tạo thí nghiệm. Reproduce. Scientists tried to reproduce the experiment. Nhảy, vận động viên nhảy qua rào cản. Leap. The athlete leaped over the barrier. Trùng hợp, cuộc họp trùng với hội nghị. Coincide. The meeting coincides with the conference. Chiến đấu, những người lính được huấn luyện cho chiến đấu cận chiến. Combat. The soldiers were trained for close combat. Phát triển mạnh, doanh nghiệp bắt đầu phát triển mạnh sau khoản đầu tư. Flourish. The business began to flourish after the investment. Bản chất, sự tin tưởng là bản chất của mọi mối quan hệ bền vững. Essence. Trust is the essence of any strong relationship. Sự công bằng, thẩm phán nhấn mạnh sự công bằng trong phiên tòa. Fairness. The judge emphasized fairness in the trial. Tư nhân hóa, việc tư nhân hóa các doanh nghiệp nhà nước vẫn gây tranh cãi. Privatization.
Privatization of state enterprises remains controversial. Nhôm, khung được làm từ nhôm. Aluminium. The frame is made of aluminium. Thuộc toán học, lý thuyết này dựa trên các mô hình toán học phức tạp. Mathematical. The theory is based on complex mathematical models. Thanh kiếm, hiệp sĩ giơ thanh kiếm trước khi trận chiến bắt đầu. Sword. The knight raised his sword before the battle began. Sự lưu thông, tập thể dục thường xuyên cải thiện sự lưu thông máu. Circulation. Regular exercise improves blood circulation. Phần cứng, phần mềm không thể chạy nếu không có phần cứng phù hợp. Hardware. The software cannot run without proper hardware support. Cảnh giác, tài xế phải luôn cảnh giác trên hành trình dài. Alert. Drivers must remain alert on long journeys. Lựa chọn, nhiều sinh viên chọn đi du học sau khi tốt nghiệp. Opt. Many students opt to study abroad after graduation. Hiện ra lờ mờ, cận kề, một cuộc khủng hoảng tài chính đang cận kề khi mức nợ tiếp tục tăng. Loom. A financial crisis loomed as debt levels continued to rise. Chiến trường hiện nay là một địa điểm lịch sử được du khách ghé thăm. Battlefield. The battlefield is now a historical site visited by tourists. Phương trình, sinh viên giải phương trình bằng đại số. Equation. Students solved the equation using algebra. Giếng, người dân làng lấy nước từ giếng. Well. The villagers drew water from the well. Độ chính xác, thí nghiệm đòi hỏi mức độ chính xác cao. Precision. The experiment requires a high level of precision. Lưỡi dao của con dao cực kỳ sắc. Blade. The blade of the knife was extremely sharp. Chẩn đoán, bác sĩ chẩn đoán bệnh sớm. Diagnose. Doctors diagnosed the disease early. Quyền tài phán, vụ án thuộc quyền tài phán của tòa án liên bang. Jurisdiction. The case falls under the jurisdiction of the federal court. Thặng dư, quốc gia báo cáo thặng dư thương mại. Surplus. The country reported a trade surplus. Hài cốt tàn tích, các nhà khảo cổ phát hiện hài cốt người cổ tại địa điểm đó. Remains. Archaeologists discovered ancient human remains at the site. Mô phỏng, phần mềm mô phỏng các điều kiện thực tế. Simulate. The software simulates real-world conditions. Lượng nạp vào, bác sĩ khuyên nên giảm lượng đường tiêu thụ. Intake. Doctors advise reducing sugar intake. Thờ cúng, họ thờ cúng tổ tiên mỗi năm. Worship. They worship their ancestors every year. Cúp, đội bóng tự hào nâng cao chiếc cúp. Trophy. The team proudly lifted the trophy. Tiểu sử, tôi Nedavono đọc tiểu sử của một nhà khoa học nổi tiếng. Biography. I recently read a biography of a famous scientist. Sự can thiệp chính trị đã ảnh hưởng đến cuộc điều tra. Interference. Political interference affected the investigation. Sợi, mạch, một sợi tóc rơi xuống trước mặt cô ấy. Strand. A strand of hair fell across her face. Sự ủng hộ, dự án nhận được sự ủng hộ tài chính mạnh mẽ. Backing. The project gained strong financial backing. Trấn an, bác sĩ trấn an bệnh nhân về phương pháp điều trị. Reassure. The doctor reassured the patient about the treatment. Ban hành luật, chính phủ đã ban hành một luật môi trường mới. Enact. The government enacted a new environmental law. Căn chỉnh phù hợp, chiến lược phải phù hợp với mục tiêu công ty. Align. The strategy must align with company goals. Thẳng thắn, thành thật mà nói, tôi không đồng ý với đề xuất. Frankly, I disagree with the proposal. Một phần, dự án chỉ được hoàn thành một phần do nguồn tài trợ hạn chế. Partially. The project was only partially completed due to limited funding. Gián điệp, điệp viên bí mật thu thập thông tin. Spy. The spy was secretly gathering information. Quỷ, câu chuyện mô tả trận chiến với quỷ. Devil. The story describes a battle with the devil. Tuyệt vời, nhà hàng phục vụ đồ ăn tuyệt vời. Superb. The restaurant offers superb food. Biện pháp khắc phục, chính phủ đang tìm giải pháp cho cuộc khủng hoảng kinh tế. Remedy.
the government is searching for a remedy to the economic crisis. Sự đoàn kết, công nhân thể hiện sự đoàn kết trong cuộc đình công. Solidarity, workers showed solidarity during the strike. Độc quyền, sản phẩm chỉ được bán độc quyền trực tuyến. Exclusively, the product is sold exclusively online. Tiêu chuẩn tham chiếu, dự án này đặt ra một tiêu chuẩn mới về chất lượng. Benchmark, this project sets a new benchmark for quality. Khuyết điểm, lỗi, các kỹ sư phát hiện lỗi trong động cơ. Defect, engineers found a defect in the engine. Gỗ, ngôi nhà được xây bằng gỗ chắc. Timber, the house was built from strong timber. Thói xấu, cờ bạc được xem là một thói xấu nghiêm trọng. Vice, gambling is considered a serious vice. Có thể so sánh, hai sản phẩm có thể so sánh về chất lượng. Comparable, the two products are comparable in quality. Dự án mạo hiểm, công ty khởi nghiệp là một dự án kinh doanh đầy rủi ro. Venture, the startup is a risky business venture. Xuất sắc, cô ấy thể hiện tài năng xuất sắc trong toán học. Exceptional, she showed exceptional talent in mathematics. Diễn ngôn, thảo luận, giáo sư đưa ra một bài diễn dài về triết học chính trị. Discourse, the professor gave a long discourse on political philosophy. Người nhận, cô ấy là người nhận một giải thưởng danh giá. Recipient, she was the recipient of a prestigious award. Tương ứng, trao đổi thư, kết quả tương ứng với các nghiên cứu trước đó. Correspond, the results correspond with earlier studies. Pha lê, chiếc vòng cổ được làm từ pha lê. Crystal, the necklace was made of crystal. Độc quyền, công ty bị cáo buộc tạo ra thế độc quyền trên thị trường. Monopoly, the company was accused of creating a monopoly in the market. Khoảng thời gian ngắn, chúng tôi có một cơn mưa ngắn vào buổi chiều. Spell, we had a short spell of rain in the afternoon. Trao tặng, thảo luận, trường đại học trao bằng danh dự cho cô ấy. Confer, the university conferred an honorary degree on her. Phân biệt, khó phân biệt cặp song sinh. Differentiate, it's hard to differentiate the twins. Phối hợp, quản lý phối hợp các hoạt động của nhóm. Coordinate, the manager coordinated the team's activities. Hành động tàn bạo, cuộc chiến được đánh dấu bởi nhiều hành động tàn bạo khủng khiếp. Atrocity, the war was marked by many terrible atrocities. Sắp xảy ra, những đám mây đen cho thấy mưa sắp xảy ra. Imminent, the dark clouds suggested that rain was imminent. Sự phù hợp, quyết định được đưa ra phù hợp với các quy định. Accordance, the decision was made in accordance with the rules. Giống loài, giống chó này rất thông minh. Breed, this breed of dog is very intelligent. Sự tiết lộ, cuộc điều tra dẫn đến những tiết lộ gây sốc. Revelation, the investigation led to shocking revelations. Sự lạm dụng trẻ em là một vấn đề xã hội nghiêm trọng. Abuse, child abuse is a serious social problem. Hoài nghi, nhiều nhà khoa học vẫn hoài nghi về tuyên bố đó. Skeptical, many scientists remain skeptical about the claim. Chế độ nô lệ đã bị bãi bỏ chính thức vào thế kỷ 19. Slavery, slavery was officially abolished in the 19th century. Lấy lại, cô ấy làm việc chăm chỉ để lấy lại sự tự tin. Regain, she worked hard to regain her confidence. Giấy tờ nhận dạng, hành khách phải xuất trình giấy tờ nhận dạng tại sân bay. Identification, passengers must present identification at the airport. Khu vực bầu cử, chính trị gia thường xuyên thăm khu vực bầu cử của mình. Constituency, the politician visited his constituency regularly. Kết cấu, loại vải này có kết cấu mềm. Texture, the fabric has a soft texture. Sự chèn vào, việc cắm chìa khóa vào đã kích hoạt máy. Insertion, the insertion of the key activated the machine. Thuộc tỉnh, chính quyền tỉnh ban hành chính sách mới. Provincial, provincial authorities implemented new policies. Sự gián đoạn, cuộc đình công gây ra sự gián đoạn lớn đối với dịch vụ công cộng. Disruption,
The strike caused major disruption to public services. Đội tàu, công ty sở hữu một đội xe tải giao hàng. Fleet. The company owns a fleet of delivery trucks. Biên soạn, nhà nghiên cứu biên soạn dữ liệu từ nhiều nguồn. Compile. The researcher compiled data from many sources. Hình ảnh gợi tả, bài thơ sử dụng hình ảnh gợi tả mạnh mẽ để miêu tả thiên nhiên. Imagery. The poem uses powerful imagery to describe nature. Cụ thể là, kế hoạch có hai mục tiêu, cụ thể là tăng trưởng và ổn định kinh tế. Namely, the plan has two objectives, namely economic growth and stability. Sản lượng, lợi nhuận, phương pháp canh tác mới tăng sản lượng và giúp nông dân vượt qua mùa khó khăn. Yield. The new farming method increased the crop yield and helped farmers get by during difficult seasons. Trái ngược, những ý kiến trái ngược được đưa ra trong cuộc họp. Contrary. Contrary opinions were expressed at the meeting. Sự khai thác, tổ chức đấu tranh chống lại sự bóc lột lao động trẻ em. Exploitation. The organization fights against child labor exploitation. Giảm thiểu, các chính phủ nhằm giảm thiểu hậu quả kinh tế của lạm phát. Minimize. Governments aim to minimize the economic consequences of inflation. Động cơ, các điều tra viên đang cố xác định động cơ của nghi phạm. Motive. Investigators are trying to determine the suspect's motive. Sự dừng lại, dự án đột ngột dừng lại. Halt. The project came to a sudden halt. Buổi trưa, phái đoàn dự kiến đến ngay sau buổi trưa. Noon. The delegation is scheduled to arrive shortly after noon. Tính minh bạch, chính phủ hứa sẽ minh bạch hơn. Transparency. The government promised greater transparency. Mang tính cách mạng, nhà khoa học đã có một phát hiện mang tính cách mạng. Revolutionary. The scientist made a revolutionary discovery. Nỗ lực, cô ấy cố gắng cải thiện kỹ năng mỗi ngày. Strive. She strives to improve her skills every day. Xa lạ, văn hóa đó cảm thấy xa lạ với anh ấy. Alien. The culture felt alien to him. Có ảnh hưởng lớn, cô ấy trở thành một nhân vật có ảnh hưởng trong ngành. Influential. She became an influential figure in the industry. Nghiền, công nhân nghiền hạt thành bột. Grind. Workers grind the grain into flour. Áp lực, căng thẳng, áp lực tài chính ảnh hưởng đến gia đình. Strain. Financial strain affected the family. Sự bùng nổ, quốc gia này đã trải qua sự bùng nổ kinh tế vào đầu những năm 2000. Boom. The country experienced an economic boom in the early 2000s. Sự sẵn có của nước sạch là cần thiết cho sức khỏe. Availability. The availability of clean water is essential for health. Bước ngoặt, câu chuyện có một bước ngoặt bất ngờ. Twist. The story has an unexpected twist. Lắc làm rung chuyển, vụ nổ làm rung chuyển toàn bộ tòa nhà. Rock. The explosion rocked the entire building. Nỗ lực, nghiên cứu khoa học là một nỗ lực đầy thách thức. Endeavor. Scientific research is a challenging endeavor. Suốt đời, cô ấy là người học tập suốt đời. Lifelong. She has been a lifelong learner. Sự tham nhũng làm tổn hại niềm tin của công chúng. Corruption. Corruption damages public trust. Thị trường, công ty hướng tới mở rộng sự hiện diện trên thị trường toàn cầu. Marketplace. The company aims to expand its presence in the global marketplace. Sự hồi sinh, đã có sự hồi sinh của sự quan tâm đến nhạc cổ điển. Revival. There has been a revival of interest in classical music. Cảm giác, cô cảm thấy một cảm giác lạ ở cánh tay. Sensation. She felt a strange sensation in her arm. Cải cách giáo dục là ưu tiên lớn của chính phủ. Reform. Education reform is a major priority for the government. Chịu trách nhiệm, các nhà quản lý phải chịu trách nhiệm về quyết định của họ. Accountable. Managers are accountable for the decisions. Sự tách rời, sự phân quyền là điều thiết yếu trong dân chủ. Separation. The separation of powers is essential in democracy. Sự thất vọng của anh tăng lên khi dự án thất bại. Frustration. His frustration grew as the project failed.
Chuyến đi chơi, trường tổ chức một chuyến tham quan giáo dục tới bảo tàng. Outing. The school organized an educational outing to the museum. Diễn đạt rõ ràng, anh ấy gặp khó khăn khi diễn đạt suy nghĩ của mình trong cuộc họp. Articulate. He struggled to articulate his thoughts during the meeting. Tia laser, bác sĩ sử dụng tia laser để thực hiện ca phẫu thuật. Laser. Doctors used a laser to perform the surgery. Chân không, âm thanh không thể truyền trong chân không. Vacuum. Sound cannot travel in a vacuum. Danh mục, thư viện đã xuất bản một danh mục sách mới. Catalog. The library published a new catalog of its books. Chờ đợi, chúng tôi háo hức chờ đợi kết quả của thí nghiệm. Await. We eagerly await the results of the experiment. Đặc quyền, giáo dục nên là quyền chứ không phải đặc quyền. Privilege. Education should be a right, not a privilege. Biểu ngữ, băng rôn, những người biểu tình mang theo một biểu ngữ lớn yêu cầu công lý. Banner. Protesters carried a large banner demanding justice. Nuôi dưỡng, canh tác, nông dân trồng lúa ở vùng này. Cultivate. Farmers cultivate rice in this region. Mảng, vùng nhỏ, người nông dân cố gắng trồng trọt trên mảnh đất nhỏ. Patch. The farmer struggled to cultivate crops on the small patch of land. Đảo ngược, tòa án đảo ngược quyết định trước đó. Reverse. The court reversed the previous decision. Ủng hộ, nhiều chuyên gia ủng hộ luật môi trường nghiêm ngặt hơn. Advocate. Many experts advocate stricter environmental laws. Thuộc bên trong, thiết kế nội thất của ngôi nhà rất thanh lịch. Interior. The interior design of the house is elegant. Đội nhóm, đội cứu hộ đến rất nhanh. Squad. The rescue squad arrived quickly. Bản năng mách bảo anh rằng có điều gì đó không ổn. Instinct. His instinct told him something was wrong. Xúc phạm, anh ta đã xúc phạm cô ấy trong cuộc tranh cãi. Insult. He insulted her during the argument. Gây tổn hại, báo cáo chứa bằng chứng gây bất lợi. Damaging. The report contained damaging evidence. Sự phổ biến, nghiên cứu xem xét mức độ phổ biến của béo phì ở trẻ em. Prevalence. The study examined the prevalence of obesity among children. Sự hạn chế tài chính làm chậm dự án. Constraint. Financial constraints delayed the project. Biến số, nhiệt độ là một biến số quan trọng trong thí nghiệm. Variable. Temperature is an important variable in the experiment. Con đường, lộ trình, giáo dục được coi là con đường dẫn đến sự dịch chuyển xã hội. Pathway. Education is widely seen as a pathway to social mobility. Điều ngược lại, kết quả hoàn toàn ngược với điều chúng tôi mong đợi. Reverse. The result was the complete reverse of what we expected. Lau, cô lau bàn bằng một chiếc khăn. Wipe. She wiped the table with a cloth. Sự vắng mặt của cô ấy trong cuộc họp gây ra nhiều câu hỏi. Absence. Her absence from the meeting raised several questions. Gây phẫn nộ, những phát biểu đó khiến nhiều người trong cộng đồng phẫn nộ. Outrage. The remarks outraged many members of the community. Bước nhảy, phát hiện này đánh dấu một bước nhảy trong công nghệ. Leap. The discovery marked a leap in technology. Xoắn, cô xoay nắp để mở lọ. Twist. She twisted the lid to open the jar. Dai dẳng, nghèo đói dai dẳng vẫn là thách thức lớn của khu vực. Persistent. Persistent poverty remains a major challenge for the region. Sự cô lập, thời gian dài bị cô lập có thể ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần. Isolation. Long periods of isolation can affect mental health. Trọng lực, phi hành gia nghiên cứu ảnh hưởng của trọng lực. Gravity. The astronaut studied the effects of gravity. Vô hình, khí này vô hình nhưng cực kỳ nguy hiểm. Invisible. The gas is invisible but extremely dangerous. Thẩm mỹ, tòa nhà có giá trị thẩm mỹ lớn. Aesthetic. The building has great aesthetic value. Biểu lộ, căng thẳng có thể biểu hiện qua các triệu chứng thể chất. Manifest. Stress may manifest itself through physical symptoms. Cầu xin, bị cáo cầu xin tòa án khoan hồng. Plead.
The defendant pleaded for leniency from the court. Thanh que, người câu cá cầm cần câu bên sông. Rod. The fisherman held a fishing rod by the river. Sự phủ nhận, Bộ trưởng đưa ra lời phủ nhận mạnh mẽ. Denial. The minister issued a strong denial. Chấm dứt, công ty quyết định ngừng sản xuất mẫu cũ. Cease. The company decided to cease production of the old model. Hệ tư tưởng chính trị thường định hình chính sách công. Ideology. Political ideology often shapes public policy. Vi phạm, công ty bị cáo buộc vi phạm quy định an toàn. Violate. The company was accused of violating safety rules. Mật độ dân số cao ở các thành phố. Density. Population density is high in cities. Hàng hóa vận chuyển, con tàu chở hàng hóa quý giá qua đại dương. Cargo. The ship carried valuable cargo across the ocean. Súng trường, người lính mang súng trường trên vai. Rifle. The soldier carried a rifle on his shoulder. Ngã ba, điểm giao, tai nạn xảy ra tại một ngã ba đường đông đúc. Junction. The accident happened at a busy road junction. Thuộc Quốc hội, vấn đề được thảo luận trong phiên điều trần của Quốc hội. Congressional. The issue was discussed during the congressional hearing. Bắt đầu, buổi lễ sẽ bắt đầu vào buổi trưa. Commence. The ceremony will commence at noon. Rõ ràng, hướng dẫn rất rõ ràng và dễ làm theo. Explicit. The instructions were explicit and easy to follow. Lẫn nhau, sự hợp tác của họ dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau. Mutual. Their cooperation was based on mutual respect. Huy động, chính phủ huy động nguồn lực để xử lý thảm họa. Mobilize. The government mobilized resources to deal with the disaster. Sự đề cử, việc anh được đề cử cho vị trí lãnh đạo khiến nhiều người quan sát ngạc nhiên. Nomination. His nomination for the leadership position surprised many observers. Gây ra, cơn bão gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho ngôi làng. Inflict. The storm inflicted severe damage on the village. Người sáng tạo, anh ấy là người sáng tạo chương trình truyền hình nổi tiếng. Creator. He is the creator of the popular TV show. Tiếng vang, giọng nói của cô tạo ra tiếng vang rõ trong hội trường. Echo. Her voice produced a clear echo in the hall. Ánh nhìn của cô vẫn hướng về đường chân trời. Gaze. Her gaze remained fixed on the horizon. Lên án, nhiều lãnh đạo đã lên án cuộc tấn công bạo lực. Condemn. Many leaders condemned the violent attack. Đập nước, con đập kiểm soát dòng chảy của con sông. Dam. The dam controls the flow of the river. Sự thỏa hiệp, hai bên đã đạt được sự thỏa hiệp. Compromise. Both sides reached a compromise. Bản tin, tổ chức xuất bản bản tin hàng tháng cho các thành viên. Newsletter. The organization publishes a monthly newsletter for its members. Nảy lên, quả bóng nảy cao sau khi chạm đất. Bounce. The ball bounced high after hitting the ground. Lĩnh vực, trí tuệ nhân tạo là một lĩnh vực phát triển nhanh chóng. Domain. Artificial intelligence is a rapidly growing domain. Thống nhất, nhà lãnh đạo cố gắng thống nhất đất nước. Unify. The leader tried to unify the nation. Sự giám sát, trẻ em cần sự giám sát của người lớn. Supervision. Children need adult supervision. Ổn định, chính phủ cố gắng ổn định thị trường. Stabilize. The government tried to stabilize the market. Lưu hành, lan truyền, những tin đồn bắt đầu lan truyền trong văn phòng. Circulate. Rumors began to circulate around the office. Cho quyền, chứng chỉ này cho bạn quyền hưởng một số lợi ích. Entitle. The certificate entitles you to certain benefits. Khả thi, kế hoạch này có vẻ khả thi về tài chính. Viable. This plan seems financially viable. Sự đại diện, hội nghị đảm bảo sự đại diện từ mọi khu vực. Representation. The conference ensured equal representation from all regions. Quan niệm, sự thụ thai, dự án đã thay đổi quan niệm của chúng tôi về thiết kế hiện đại. Conception. The project changed our conception of modern design. Sự loại bỏ, việc tháo dỡ cây cầu cũ bắt đầu tuần trước.
Removal. The removal of the old bridge started last week. Đáng khích lệ, kết quả ban đầu rất đáng khích lệ. Encouraging. The initial results are very encouraging. Thận, uống đủ nước giúp bảo vệ thận. Kidney. Drinking enough water helps protect your kidneys. Nâng cao, chương trình nhằm nâng cao tiêu chuẩn giáo dục. Elevate. The program aims to elevate educational standards. Nhân sự quân đội được triển khai để hỗ trợ cứu trợ thiên tai. Personnel. Military personnel were deployed to assist in disaster relief. Độc hại, các hóa chất độc hại được tìm thấy trong con sông. Toxic. Toxic chemicals were found in the river. Hiệu trưởng phát biểu với học sinh trong buổi tập trung. Principal. The principal addressed the students during the assembly. Tu sĩ, vị tu sĩ dành cả đời cho thiền và nghiên cứu. Monk. The monk devoted his life to meditation and study. Khu vực này chủ yếu dựa vào nông nghiệp. Predominantly. The region is predominantly agricultural. Viện dẫn, luật sư viện dẫn một luật cũ để bào chữa cho khách hàng. Invoke. The lawyer invoked an old law to defend his client. Thành tựu, hoàn thành cuộc marathon là một thành tựu lớn. Accomplishment. Completing the marathon was a major accomplishment. Sự bồi thường, công nhân yêu cầu sự bồi thường công bằng. Compensation. Workers demanded fair compensation. Duy nhất, cô ấy là người sống sót duy nhất của vụ tai nạn. Soul. She was the sole survivor of the accident. Sự hung hăng, huấn luyện viên cảnh báo về sự hung hăng trên sân. Aggression. The coach warned against aggression on the field. Phạt tiền, chính quyền phạt tiền công ty vì gây ô nhiễm. Fine. The authorities fined the company for pollution. Người thụ hưởng, cô ấy được chỉ định là người thụ hưởng của hợp đồng bảo hiểm. Beneficiary. She was named the beneficiary of the insurance policy. Thai kỳ, dinh dưỡng hợp lý trong thai kỳ rất quan trọng cho sức khỏe của mẹ. Pregnancy. Proper nutrition during pregnancy is essential for maternal health. Đứa trẻ giống bố về ngoại hình. Resemble. The child resembles his father in appearance. Xứng đáng, sự chăm chỉ của cô ấy xứng đáng được công nhận và mọi người thường ngưỡng mộ sự tận tâm của cô. Worthy. Her hard work is worthy of recognition and people often look up to her dedication. Thương vong, tai nạn đã gây ra nhiều thương vong. Casualty. The accident resulted in several casualties. Sự kích hoạt, việc kích hoạt hệ thống mất vài phút. Activation. The activation of the system took several minutes. Có trách nhiệm pháp lý, công ty chịu trách nhiệm pháp lý về thiệt hại. Liable. The company is liable for the damages. Mang tính thử nghiệm, các nhà khoa học đang thử nghiệm một loại vaccine thử nghiệm. Experimental. Scientists are testing an experimental vaccine. Bình minh, họ bắt đầu hành trình lúc bình minh. Dawn. They started their journey at dawn. Sự ổn định kinh tế rất quan trọng cho phát triển. Stability. Economic stability is crucial for development. Ban phước, linh mục ban phước cho cặp đôi trong lễ cưới. Bless. The priest blessed the couple during the wedding. Lệnh trừng phạt, quốc gia đó đối mặt với các lệnh trừng phạt kinh tế từ các nước khác. Sanction. The country faced economic sanctions from other nations. Mô tả đặc trưng, cuốn tiểu thuyết mô tả những khó khăn của xã hội hiện đại. Characterize. The novel characterizes the struggles of modern society. Nghĩ ra, phát minh, các kỹ sư nghĩ ra một giải pháp mới. Devise. Engineers devised a new solution. Bám chặt, đứa trẻ bám chặt vào mẹ trong cơn bão. Cling. The child clung to her mother during the storm. Hiếm khi, anh ấy hiếm khi ra ngoài vào ngày thường. Seldom. He seldom goes out on weekdays. Người điều phối đã tổ chức toàn bộ sự kiện. Coordinator. The coordinator organized the entire event. Sự phân loại, nhà khoa học đã phát triển một hệ thống phân loại mới. Classification. The scientist developed a new classification system. Tội lỗi, trong một số tôn giáo, nói dối được xem là tội lỗi.
Sin. In some religions, lying is considered a sin. Chỉ dẫn, giáo viên yêu cầu học sinh hoàn thành nhiệm vụ. Instruct. The teacher instructed students to complete the task. Cười tâu tuét, đứa trẻ cười tâu tuét vì phấn khích. Grin. The child grinned with excitement. Đô la, tôi đã tiêu 20 đô la cho bữa trưa. Buck. I spent 20 bucks on lunch. Thuộc bầu cử, quốc gia đang chuẩn bị cho một cuộc cải cách bầu cử. Electoral. The country is preparing for an electoral reform. Hiến chương, giấy phép, tổ chức hoạt động theo một hiến chương quốc tế. Charter. The organization operates under an international charter. Sôi động, thành phố có đời sống về đêm rất sôi động. Vibrant. The city has a vibrant nightlife. Động lực, sự năng động, đội nhóm có động lực tích cực khuyến khích sự sáng tạo. Dynamic. The team has a positive dynamic that encourages creativity. Hung ác, con chó trở nên hung dữ khi bị đe dọa. Vicious. The dog became vicious when threatened. Người ngoài cuộc, là người ngoài cuộc, anh thấy khó hiểu văn hóa địa phương. Outsider. As an outsider, he found it difficult to understand the local culture. Thương nhân, thành phố phát triển thịnh vượng khi các thương nhân buôn bán hàng hóa từ nhiều vùng xa. Merchant. The city prospered as merchants traded goods from distant regions. Chắc chắn, cô ấy chắc chắn là một trong những cầu thủ giỏi nhất. Undoubtedly. She is undoubtedly one of the best players. Người vật thứ hai, ý tưởng đầu đơn giản nhưng ý tưởng sau sáng tạo hơn. Latter. The first idea was simple, but the latter was more creative. Phai nhạt, những ký ức dần phai nhạt theo thời gian. Fade. The memories gradually faded over time. Nhân đạo, nhiều quốc gia gửi viện trợ nhân đạo sau trận động đất. Humanitarian. Many countries sent humanitarian aid after the earthquake. Khẳng định, luật sư khẳng định rằng thân chủ của ông vô tội. Assert. The lawyer asserted that his client was innocent. Tiền bảo lãnh, nghi phạm được thả sau khi nộp tiền bảo lãnh. Bail. The suspect was released on bail. Đề cử, ủy ban quyết định đề cử cô cho giải thưởng danh giá. Nominate. The committee decided to nominate her for the prestigious award. Ngoại giao, cô ấy xử lý vấn đề một cách ngoại giao. Diplomatic. She handled the issue in a diplomatic way. Bật ra, nút chai bật ra khỏi chai với tiếng lớn. Pop. The cork popped from the bottle with a loud sound. Hiệu suất, công nghệ có thể cải thiện hiệu suất trong nhiều ngành. Efficiency. Technology can improve efficiency in many industries. Bản thảo, tác giả đã gửi bản thảo tới nhiều nhà xuất bản. Manuscript. The author submitted the manuscript to several publishers. Vị trí khung giờ, cô ấy đặt một khung giờ cho buổi phỏng vấn sáng mai. Slot. She booked a slot for the interview tomorrow morning. Đối tác tương đương, cô ấy gặp đối tác tương đương từ công ty khác. Counterpart. She met her counterpart from another company. Số phận, một số người tin rằng số phận quyết định tương lai. Fate. Some people believe fate determines our future. Thẳng thắn bày tỏ, cô ấy thẳng thắn bày tỏ những lo lắng của mình. Vocal. She was vocal about her concerns. Sự từ chối, đơn xin việc của anh ấy bị từ chối ngay lập tức. Rejection. His job application faced immediate rejection. Yêu quý, tác giả viết một câu chuyện cảm động về quê hương yêu dấu của mình. Beloved. The author wrote a touching story about his beloved hometown. Theo báo cáo, nam diễn viên đã ký hợp đồng mới. Reportedly. The actor reportedly signed a new contract. Đoạn giới thiệu, tôi xem đoạn giới thiệu phim trên mạng hôm qua. Trailer. I watched the movie trailer online yesterday. Sự xem xét kỹ lưỡng, đề xuất này chịu sự xem xét kỹ lưỡng của công chúng. Scrutiny. The proposal came under intense public scrutiny. Thuộc nữ quyền, cuốn sách khám phá các quan điểm nữ quyền trong lịch sử. Feminist. The book explores feminist perspectives in history. Cuộc tập hợp, hàng nghìn người tham dự cuộc meeting chính trị ở trung tâm thành phố. Rally. Thousands attended the political rally in the city center.
Phó, cấp phó, phó sẽ chủ trì cuộc họp. Deputy, the deputy will lead the meeting. Lọc, hệ thống lọc bỏ dữ liệu không cần thiết. Filter, the system filters out unnecessary data. Khu định cư thỏa thuận, tranh chấp kết thúc bằng một thỏa thuận tài chính. Settlement, the dispute ended with a financial settlement. Cải cách, nhà lãnh đạo hứa sẽ cải cách hệ thống thuế. Reform, the leader promised to reform the tax system. Gây quỹ, tổ chức từ thiện tổ chức một sự kiện gây quỹ. Fundraising, the charity organized a fundraising event. Phải gánh chịu, công ty phải gánh khoản nợ lớn sau khủng hoảng. Incur, the company incurred heavy debts after the crisis. Sự thay thế, công ty đang tìm người thay thế quản lý. Replacement, the company is looking for a replacement for the manager. Giới hạn, giam giữ, bệnh nhân phải nằm trên giường vài ngày. Confine, the patient was confined to bed for several days. Chung chung, báo cáo dùng các thuật ngữ chung chung thay vì dữ liệu cụ thể. Generic, the report used generic terms instead of specific data. Thận trọng, các nhà đầu tư thận trọng với những dự án rủi ro. Cautious, investors are cautious about risky projects. Quy cho, các nhà khoa học quy biến đổi khí hậu cho hoạt động của con người. Attribute, scientists attribute climate change to human activity. Thỉnh thoảng, khu vực này thỉnh thoảng xảy ra động đất. Occasional, the region experiences occasional earthquakes. Dữ dội, các đối thủ phải đối mặt với sự cạnh tranh dữ dội. Fierce, the competitors faced fierce competition. Tập hợp, phục hồi, đội đã phục hồi tinh thần sau khi thua trận đầu. Rally, the team rallied after losing the first match. Khát vọng của cô ấy là trở thành một nhà khoa học thành công. Aspiration, her aspiration is to become a successful scientist. Góa phụ, người góa phụ sống một mình trong làng. Widow, the widow lives alone in the village. Vứt bỏ, công ty quyết định loại bỏ dữ liệu lỗi thời khỏi cơ sở dữ liệu. Discard, the company decided to discard outdated data from its database. Sự tích lũy, việc tích lũy tài sản mất nhiều thập kỷ. Accumulation, the accumulation of wealth took decades. Siết chặt, chính phủ dự định siết chặt các biện pháp an ninh. Tighten, the government plans to tighten security measures. Sự can thiệp y tế đã cứu sống anh ấy. Intervention, medical intervention saved his life. Máy bơm nước ở tầng hầm đã ngừng hoạt động tối qua. Pump, the water pump in the basement stopped working last night. Sau đó, anh chuyển đến London và sống ở đó từ đó trở đi. Thereafter, he moved to London and lived there thereafter. Kéo dài, bao trùm, cây cầu bắc qua toàn bộ con sông. Span, the bridge spans the entire river. Con mồi, con sư tử lặng lẽ rình con mồi. Prey, the lion quietly stalked its prey. Tiến hóa, nghiên cứu khám phá những thay đổi tiến hóa ở các loài. Evolutionary, the research explores evolutionary changes in species. Khả năng xảy ra, các nhà nghiên cứu đang đánh giá khả năng biến đổi khí hậu sẽ làm gia tăng các hiện tượng thời tiết cực đoan. Likelihood, researchers are assessing the likelihood that climate change will intensify extreme weather events. Hành chính, cô làm việc ở phòng hành chính. Administrative, she works in the administrative department. Sự thận trọng, bác sĩ khuyên nên thận trọng khi dùng thuốc. Caution, the doctor advised caution when taking the medicine. Nội các thủ tướng đã họp với nội các. Cabinet, the prime minister met with the cabinet. Người đóng góp, cô ấy là người đóng góp thường xuyên cho tạp chí. Contributor, she is a regular contributor to the magazine. Tiên phong, công ty đã tiên phong công nghệ mới trong năng lượng tái tạo. Pioneer, the company pioneered a new technology in renewable energy. Làm tăng, tin tức làm tăng sự lo ngại của công chúng về an toàn. Heighten, the news heightened public concern about safety. Nắm chặt, cô nắm chặt lan can. Grip, she gripped the railing tightly. Súng, cảnh sát tịch thu các khẩu súng trái phép.
Firearm. The police confiscated illegal firearms. Chống lại, phản bác, chính phủ đưa ra các biện pháp để chống lạm phát. Counter. The government introduced measures to counter inflation. Thiên thần, bức tranh vẽ một thiên thần có cánh. Angel. The painting shows an angel with wings. Sự nhất quán, thành công đòi hỏi nỗ lực và sự nhất quán. Consistency. Success requires effort and consistency. Phần biểu diễn solo, phần guitar solo của anh ấy gây ấn tượng với khán giả. Solo. His guitar solo impressed the audience. Người nộp thuế mong chính phủ chi tiêu tiền hợp lý. Taxpayer. Taxpayers expect the government to spend money wisely. Cổ đông, các cổ đông bỏ phiếu cho chiến lược mới của công ty. Shareholder. Shareholders voted on the company's new strategy. Chủ nhà cho thuê, chủ nhà đã tăng tiền thuê năm ngoái. Landlord. The landlord increased the rent last year. Sự lạc quan, bất chấp khó khăn, vẫn có sự lạc quan rộng rãi về tương lai. Optimism. Despite the challenges, there was widespread optimism about the future. Sự khích lệ của giáo viên đã giúp cô thành công. Encouragement. Her teacher's encouragement helped her succeed. Cảnh báo, hệ thống cảnh báo nhân viên về vấn đề. Alert. The system alerted staff to the problem. Bài phê bình, bài báo đưa ra một lời phê bình xã hội hiện đại. Critique. The article offered a critique of modern society. Đóng vai trò quan trọng, cô ấy đóng vai trò quan trọng trong việc giải quyết khủng hoảng. Instrumental. She was instrumental in solving the crisis. Lời nhắc, tôi đặt lời nhắc trên điện thoại cho cuộc họp. Reminder. I set a reminder on my phone for the meeting. Pha trộn, đầu bếp đã pha trộn gia vị để tạo ra loại nước sốt đặc biệt. Blend. The chef blended spices to create a special sauce. Theo đó, họ đưa ra hệ thống theo đó nhân viên có thể làm việc từ xa. Whereby. They introduced a system whereby employees can work remotely. Lời thú tội, nghi phạm cuối cùng đã thú tội. Confession. The suspect finally made a confession. Thuộc ven biển, thị trấn ven biển thu hút nhiều du khách. Coastal. The coastal town attracts many tourists. Hợp pháp, họ nêu ra những lo ngại hợp pháp về an toàn. Legitimate. They raised legitimate concerns about safety. Thanh thiếu niên thường trải qua thay đổi cảm xúc. Adolescent. Adolescents often experience emotional changes. Tòa án, vụ án được xét xử bởi tòa án quốc tế. Tribunal. The case was heard by an international tribunal. Ủng hộ, gia đình cô rất ủng hộ trong thời gian khó khăn. Supportive. Her family was very supportive during the crisis. Sự từ chối hợp tác của anh ấy làm mọi người ngạc nhiên. Refusal. His refusal to cooperate surprised everyone. Có ý nghĩa, cuộc thảo luận đã dẫn đến những thay đổi chính sách có ý nghĩa. Meaningful. The discussion led to meaningful changes in policy. Kìm hãm, nỗi sợ thất bại có thể kìm hãm sự sáng tạo. Inhibit. Fear of failure may inhibit creativity. Gắn chặt, các giá trị văn hóa được gắn sâu trong xã hội. Embed. Cultural values are deeply embedded in society. Dựng lên, công nhân dựng một tượng đài ở trung tâm thành phố. Erect. Workers erected a monument in the city center. Gan, việc uống rượu quá mức có thể gây tổn thương nghiêm trọng cho gan theo thời gian. Liver. Excessive alcohol consumption can severely damage the liver over time. Phần lớn, khối lượng lớn, phần lớn công việc đã được hoàn thành hôm qua. Bulk. The bulk of the work was completed yesterday. Phổ phạm vi, cuộc tranh luận bao gồm một phạm vi rộng các ý kiến. Spectrum. The debate covers a wide spectrum of opinions. Đặc trưng, tòa nhà có phong cách kiến trúc đặc trưng. Distinctive. The building has a distinctive architectural style. Có tính tương tác, trang web cung cấp các công cụ học tập tương tác. Interactive. The website offers interactive learning tools. Thuộc nhận thức, việc đọc sách cải thiện kỹ năng nhận thức của trẻ. Cognitive.
Reading improves children's cognitive skills. Sự nghi ngờ, hành vi của anh ấy gây nghi ngờ trong đồng nghiệp. Suspicion. His behavior raised suspicion among colleagues. Đúng lúc, lời khuyên của anh rất đúng lúc và hữu ích. Timely. His advice was timely and helpful. Do đó, thời tiết xấu nên chúng tôi điều chỉnh kế hoạch tương ứng. Accordingly, the weather was bad, and we adjusted our plan accordingly. Hấp dẫn, ý tưởng làm việc từ xa hấp dẫn nhiều nhân viên. Appealing. The idea of working remotely is appealing to many employees. Nông nghiệp, sản lượng nông nghiệp tăng năm nay. Agricultural. Agricultural production increased this year. Tiêm, bác sĩ tiêm thuốc vào cánh tay anh ấy. Inject. The doctor injected the medicine into his arm. Thắng thế, chiếm ưu thế, công lý phải thắng thế trong một hệ thống pháp lý công bằng. Prevail. Justice must prevail in a fair legal system. Nhiệm kỳ tổng thống, đất nước trải qua cải cách kinh tế trong nhiệm kỳ tổng thống của ông. Presidency. The country experienced economic reform during his presidency. Bỏ sót, báo cáo đã bỏ sót một số yếu tố quan trọng. Overlook. The report overlooked several critical factors. Thổi tung, nổ tung, công nhân đã cho nổ đá để xây đường hầm. Blast. Workers blasted the rock to build the tunnel. Thuộc Cộng sản, quốc gia áp dụng hệ thống Cộng sản. Communist. The country adopted a communist system. Tuyên bố, nhà lãnh đạo tuyên bố một kỷ nguyên cải cách mới. Proclaim. The leader proclaimed a new era of reform. Cuộc họp, sự lắp ráp, học sinh tập trung trong hội trường cho buổi họp sáng. Assembly. The students gathered in the hall for the morning assembly. Người kế nhiệm, anh ấy được bổ nhiệm làm người kế nhiệm CEO. Successor. He was appointed as the successor to the CEO. Bò trườn, đứa bé bắt đầu bò trên sàn. Crawl. The baby began to crawl across the floor. Đứng đầu, ca sĩ đó đứng đầu bảng xếp hạng tuần trước. Top. The singer topped the music charts last week. Phòng hạng sang, họ đặt một phòng suite sang trọng tại khách sạn. Suite. They booked a luxury suite at the hotel. Cấu thành, phụ nữ chiếm gần một nửa lực lượng lao động. Constitute. Women constitute nearly half of the workforce. Cắt giảm mạnh, công ty quyết định cắt giảm mạnh chi phí hoạt động. Slash. The company decided to slash its operating costs. Sự đánh giá cao, sự cảm kích, cô ấy bày tỏ sự cảm kích đối với sự làm việc chăm chỉ của cả đội. Appreciation. She expressed her appreciation for the team's hard work. Tiền đề, lập luận dựa trên tiền đề rằng tăng trưởng kinh tế mang lại lợi ích cho tất cả mọi người. Premise. The argument is based on the premise that economic growth benefits everyone. Mùa vụ thu hoạch lúa năm nay tốt hơn mong đợi. Harvest. This year's rice harvest was better than expected. Kỳ tích, leo lên ngọn núi là một kỳ tích đáng kinh ngạc. Feat. Climbing the mountain was an incredible feat. Sự xử lý, loại bỏ, việc xử lý rác thải đúng cách rất quan trọng để bảo vệ môi trường. Disposal. Proper waste disposal is essential for environmental protection. Sự xuất sắc, trường đại học nổi tiếng về sự xuất sắc trong học thuật. Excellence. The university is known for academic excellence. Hàng đầu, thành phố có một trong những viện nghiên cứu hàng đầu trong khu vực. Premier. The city hosts one of the premier research institutions in the region. Đảm bảo, tình huống này không đảm bảo cho hành động như vậy. Warrant. The situation does not warrant such action. Đáng chú ý, báo cáo nhấn mạnh một số thành tựu đáng chú ý trong lĩnh vực này. Notable. The report highlights several notable achievements in the field. Cái nhìn nhanh, anh liếc nhanh bản báo cáo. Glance. He took a quick glance at the report. Ám ảnh, ký ức về thất bại vẫn tiếp tục ám ảnh anh ấy. Haunt. The memory of failure continued to haunt him. Đầy hy vọng, cô ấy hy vọng về sự nghiệp tương lai. Hopeful. She is hopeful about her future career. Sự xuất hiện của công nghệ mới đã thay đổi giao tiếp. Emergence. The emergence of new technology has changed communication.
Lạm dụng, anh ta bị buộc tội lạm dụng quyền lực. Abuse, he was accused of abusing his authority. Cao quý, ông dành cả đời cho sự nghiệp cao quý của giáo dục. Noble, he devoted his life to the noble cause of education. Nơi tị nạn, nhiều người tị nạn tìm kiếm nơi tị nạn ở các nước láng giềng. Asylum, many refugees sought asylum in neighboring countries. Ủng hộ, nhiều chuyên gia ủng hộ chính sách y tế mới. Endorse, many experts endorse the new health policy. Phức tạp, buổi lễ bao gồm những trang trí cầu kỳ. Elaborate, the ceremony included elaborate decorations. Ra ngoài, tiến lên, diễn giả bước lên để phát biểu trước khán giả. Fourth, the speaker stepped forth to address the audience. Có thể cho rằng đây là giải pháp tốt nhất cho vấn đề. Arguably, this is arguably the best solution to the problem. Trao quyền, giáo dục có thể trao quyền cho cá nhân cải thiện cuộc sống. Empower, education can empower individuals to improve their lives. Ao, những con vịt tụ tập quanh cái ao nhỏ trong công viên. Pond, ducks gathered around the small pond in the park. Sự phân biệt đối xử, các luật được ban hành để ngăn chặn sự phân biệt đối xử tại nơi làm việc. Discrimination, laws were introduced to prevent discrimination in the workplace. Bãi cỏ, những đứa trẻ đang chơi trên bãi cỏ. Lawn, children were playing on the lawn. Chủ quyền, quốc gia chiến đấu để bảo vệ chủ quyền. Sovereignty, the nation fought to protect its sovereignty. Sự chính trực, một nhà lãnh đạo tốt phải có sự chính trực. Integrity, a good leader must have integrity. Thiết yếu, sự tin tưởng là yếu tố thiết yếu của một mối quan hệ bền vững. Integral, trust is integral to a strong relationship. Sự di cư, biến đổi khí hậu được dự đoán sẽ thúc đẩy các mô hình di cư toàn cầu. Migration, climate change is expected to accelerate global migration patterns. Tinh tế, mong manh, tình huống này cần xử lý tinh tế. Delicate, the situation requires delicate handling. Nhường, tạo ra, công ty phải nhượng bộ trước áp lực dư luận và tiến hành một cuộc điều tra toàn diện. Yield, the company had to yield to public pressure and carry out a full investigation. Sự hòa hợp, những người từ các nền văn hóa khác nhau sống hòa hợp với nhau. Harmony, people from different cultures live together in harmony. Phép so sánh, giáo viên dùng phép so sánh để giải thích khái niệm. Analogy, the teacher used an analogy to explain the concept. Mạch đập, bác sĩ kiểm tra mạch của bệnh nhân. Pulse, the doctor checked the patient's pulse. Khoảng thời gian, dự án kéo dài trong khoảng 5 năm. Span, the project lasted over a span of 5 years. Sửa đổi, luật đã được sửa đổi năm ngoái. Amend, the law was amended last year. Triển vọng, các nhà kinh tế vẫn thận trọng về triển vọng kinh tế toàn cầu. Outlook, economists remain cautious about the global economic outlook. Sự vi phạm, sự phá vỡ, công ty phải đối mặt với hình phạt vì vi phạm hợp đồng. Breach, the company faced penalties for a breach of contract. Trách nhiệm giải trình, minh bạch làm tăng trách nhiệm giải trình của chính phủ. Accountability, transparency increases accountability in government. Liên tiếp, cảnh sát bắt giữ một kẻ phạm tội hàng loạt. Serial, the police arrested a serial offender. Sự bao gồm, chính sách khuyến khích sự bao gồm các nhóm thiểu số. Inclusion, the policy encourages the inclusion of minority groups. Miêu tả, bức tranh miêu tả cuộc sống nông thôn. Depict, the painting depicts rural life. Sự sa thải, những sai lầm lặp lại khiến anh ấy bị sa thải khỏi công ty. Dismissal, his repeated mistakes led to his dismissal from the company. Phẩm giá, mọi người đều xứng đáng có phẩm giá và sự tôn trọng. Dignity, everyone deserves dignity and respect. Thách thức, chống lại, công nhân quyết định chống lại mệnh lệnh. Defy, the workers decided to defy the order. Tổng cộng, tổng chi phí hơn 1.000 đô la. Total, the expenses total more than $1,000. Liên tục, công nghệ liên tục phát triển. Continually, technology is continually evolving.
Tiền thuê, việc thuê, tiền thuê căn hộ này khá đắt. Rental, the rental of this apartment is quite expensive. Hội nghị thượng đỉnh, các lãnh đạo gặp nhau tại hội nghị thượng đỉnh khí hậu. Summit, leaders met at the climate summit. Thâm hụt, quốc gia đang đối mặt với thâm hụt ngân sách. Deficit, the country is facing a budget deficit. Lâu đời, tranh chấp phản ánh những căng thẳng lâu dài giữa hai cộng đồng. Long-standing, the dispute reflects long-standing tensions between the two communities. Giáo đoàn tập trung trong nhà thờ. Congregation, the congregation gathered in the church. Kích động, tuyên bố này gây ra phản ứng mạnh từ công chúng. Provoke, the statement provoked strong reactions from the public. Con tin, những tên tội phạm bắt giữ vài du khách làm con tin. Hostage, the criminals held several tourists hostage. Sự nhận ra sai lầm của anh ấy đến quá muộn. Realization, his realization of the mistake came too late. Chỉ đơn giản là, lời nhận xét đó chỉ đơn giản là một gợi ý chứ không phải chỉ trích. Merely, the comment was merely a suggestion, not a criticism. Thuộc chủ nghĩa xã hội, đảng này thúc đẩy các chính sách kinh tế xã hội chủ nghĩa. Socialist, the party promotes socialist economic policies. Nhượng quyền, nhà hàng hoạt động theo hệ thống nhượng quyền toàn cầu. Franchise, the restaurant operates under a global franchise. Đáng lo ngại, báo cáo tiết lộ những xu hướng đáng lo ngại trong biến đổi khí hậu. Disturbing, the report revealed disturbing trends in climate change. Nửa chừng, chúng tôi dừng lại nửa đường để nghỉ. Halfway, we stopped halfway to rest. Thẩm phán xem xét bằng chứng trước khi đưa ra phán quyết. Magistrate, the magistrate reviewed the evidence before issuing the verdict. Xử lý, sắp xếp, công ty phải xử lý vật liệu nguy hiểm một cách an toàn. Dispose, the company must dispose of hazardous materials safely. Bản ghi nhớ, người quản lý đã gửi bản ghi nhớ nêu rõ chính sách mới. Memo, the manager circulated a memo outlining the new policy. Háo hức, cô ấy háo hức học các kỹ năng lập trình mới. Eager, she was eager to learn new programming skills. Làm giảm, chính sách mới nhằm giảm áp lực kinh tế. Ease, the new policy aims to ease economic pressure. Luật pháp, luật mới được ban hành năm ngoái. Legislation, new legislation was introduced last year. Nhãn hiệu, logo đã trở thành nhãn hiệu của công ty. Trademark, the logo has become the company's trademark. Trưng cầu dân Ý, chính phủ tổ chức trưng cầu dân Ý về luật mới. Referendum, the government held a referendum on the new law. Cái tôi của anh ấy đôi khi ngăn anh chấp nhận lời phê bình. Ego, his ego sometimes prevents him from accepting criticism. Tiếng thở dài, cô thở dài nhẹ nhõm. Sigh, she let out a deep sigh of relief. Cây cung, người thợ săn mang theo cung và tên. Bow, the hunter carried a bow and arrows. Bình luận viên mô tả trận đấu trực tiếp. Commentator, the commentator described the match live. Một phần, thiên vị, báo cáo chỉ đưa ra lời giải thích một phần cho vấn đề. Partial, the report provides only a partial explanation of the problem. Thay mặt, cô ấy nhận giải thưởng thay mặt cho đội của mình. Behalf, she accepted the award on behalf of her team. Liều lượng, bác sĩ điều chỉnh liều lượng thuốc. Dose, the doctor adjusted the dose of the medicine. Quá mức, chính sách bị chỉ trích vì quá hạn chế. Overly, the policy was criticized for being overly restrictive. Tập thể, họ đưa ra quyết định tập thể để thay đổi kế hoạch. Collective, they made a collective decision to change the plan. Mẫu Anh, trang trại rộng hơn 50 mẫu Anh đất. Acre, the farm covers over 50 acres of land. Leo thang, cuộc xung đột leo thang thành một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng. Escalate, the conflict escalated into a serious crisis. Tự do, phóng khoáng, cô ấy có quan điểm tự do về giáo dục. Liberal, she has liberal views on education. Ràng buộc, buộc chặt, hợp đồng ràng buộc cả hai bên vào thỏa thuận.
Bind. The contract binds both parties to the agreement. Sự hướng dẫn, sinh viên cần sự hướng dẫn khi chọn nghề. Guidance. Students need guidance in choosing careers. Đường chân trời, mặt trời từ từ lặn xuống dưới đường chân trời. Horizon. The sun slowly disappeared below the horizon. Chiến tranh hiện đại phụ thuộc nhiều vào công nghệ. Warfare. Modern warfare relies heavily on technology. Chất xơ, chế độ ăn nhiều chất xơ giúp cải thiện tiêu hóa. Fiber. A diet rich in fiber improves digestion. Bạn đồng hành, con chó là người bạn đồng hành trung thành của anh. Companion. The dog was his loyal companion. Có tương quan, các nhà nghiên cứu phát hiện căng thẳng có liên quan đến sức khỏe kém. Correlate. Researchers found that stress correlates with poor health. Sự đối đầu, sự bất đồng dẫn đến một cuộc đối đầu nghiêm trọng. Confrontation. The disagreement led to a serious confrontation. Qua đó, cô cải thiện kỹ năng, qua đó tăng cơ hội thăng chức. Thereby, she improved her skills, thereby increasing her chances of promotion. Bạn thân, anh ấy mời người bạn thân tham gia chuyến đi. Buddy. He invited his buddy to join the trip. Đại sứ tham dự buổi lễ. Ambassador. The ambassador attended the ceremony. Học phí đại học đã tăng năm nay. Tuition. University tuition has increased this year. Tội hiếp dâm, tòa án đang xử lý nhiều vụ hiếp dâm nghiêm trọng. Rape. The court is dealing with several serious rape cases. Người nghiệp dư, anh ấy bắt đầu là nhiếp ảnh gia nghiệp dư. Amateur. He started as an amateur photographer. Đối thủ cạnh tranh, cô ấy là ứng cử viên mạnh cho giải thưởng. Contender. She is a strong contender for the award. Biến mất, nhà ảo thuật làm đồng xu biến mất. Vanish. The magician made the coin vanish. Sự nhận nuôi, quá trình nhận nuôi có thể mất vài năm. Adoption. The adoption process can take several years. Mở rộng, chính phủ dự định mở rộng con đường. Widen. The government plans to widen the road. Kẻ ngốc, anh ấy cảm thấy mình như kẻ ngốc sau khi mắc lỗi đó. Idiot. He felt like an idiot after making that mistake. Nhà thầu hoàn thành tòa nhà đúng thời hạn. Contractor. The contractor finished the building on time. Tác động, nhà lãnh đạo gây ảnh hưởng mạnh đến quyết định. Exert. The leader exerted strong influence on the decision. Nhà làm phim đã giành được giải thưởng quốc tế. Filmmaker. The filmmaker won an international award. Cuộc tuần tra, các cuộc tuần tra an ninh được tăng cường sau sự cố. Patrol. Security patrols were increased following the incident. Bất cứ điều gì, bạn có thể chọn bất cứ thứ gì bạn thích. Whatever. You can choose whatever you like. Công thức, nhà khoa học phát triển một công thức hóa học mới. Formula. The scientist developed a new chemical formula. Chúc mừng, tôi chúc mừng cô ấy về thành công của mình. Congratulate. I congratulated her on her success. Tính toán, phần mềm có thể tính các phương trình phức tạp. Compute. The software can compute complex equations. Người đăng ký, kênh đã có hàng nghìn người đăng ký mới. Subscriber. The channel gained thousands of new subscribers. Thánh, nhà thờ được đặt theo tên một vị thánh nổi tiếng. Saint. The church was named after a famous saint. Cựu chiến binh kể những câu chuyện từ thời chiến. Veteran. The veteran shared stories from the war. Định kiến thường xuất phát từ sự thiếu hiểu biết và sợ hãi. Prejudice. Prejudice often arises from ignorance and fear. Sự phẫn nộ, quyết định đó gây ra sự phẫn nộ của công chúng. Outrage. The decision sparked public outrage. Truy tố, nhà chức trách quyết định truy tố nghi phạm. Prosecute. The authorities decided to prosecute the suspect. Ghế dài, ghế thẩm phán, ông lão ngồi yên lặng trên chiếc ghế dài trong công viên. Bench. The old man sat quietly on the park bench. Một tia nắng chiếu qua cửa sổ. Ray. A ray of sunlight entered through the window.
Đồng thời, hai sự kiện xảy ra đồng thời. Simultaneously, the two events happened simultaneously. Chồi non, những chồi mới xuất hiện trên cây vào mùa xuân. Shoot, new shoots appeared on the plant in spring. Địa danh nổi tiếng, tòa tháp là một địa danh nổi tiếng của thành phố. Landmark, the tower is a famous landmark in the city. Tiền phạt, anh ấy phải trả một khoản tiền phạt lớn vì chạy quá tốc độ. Fine, he had to pay a heavy fine for speeding. Sòng bạc, nhiều du khách đã ghé thăm sòng bạc trong kỳ nghỉ của họ. Casino, many tourists visited the casino during their holiday. Sự bình đẳng, luật thúc đẩy sự bình đẳng giữa các công dân. Equality, the law promotes equality among citizens. Thân mật, thân thiết, họ có một cuộc trò chuyện thân mật vào đêm muộn. Intimate, they shared an intimate conversation late at night. Lương tâm không cho phép anh ta nói dối. Conscience, his conscience would not allow him to lie. Tàu thuyền, con tàu đánh cá quay về cảng. Vessel, the fishing vessel returned to the harbor. Danh bạ, thư mục, danh bạ điện thoại liệt kê tất cả số. Directory, the phone directory lists all numbers. Tích lũy, bụi tích tụ trên những cuốn sách cũ. Accumulate, dust accumulated on the old books. Sự thịnh vượng, sự ổn định kinh tế góp phần vào thịnh vượng quốc gia. Prosperity, economic stability contributes to national prosperity. Rò rỉ, nước bắt đầu rò rỉ từ đường ống. Leak, water began to leak from the pipe. Có lẽ, các tài liệu bị mất có lẽ đã bị tiêu hủy. Presumably, the missing documents were presumably destroyed. Trợ cấp, nông dân nhận trợ cấp từ chính phủ. Subsidy, farmers receive subsidies from the government. Huy hoàng, họ ăn mừng một chiến thắng huy hoàng. Glorious, they celebrated a glorious victory. Sự sáp nhập, vụ sáp nhập đã tạo ra một trong những tập đoàn lớn nhất trong ngành. Merger, the merger created one of the largest corporations in the industry. Tội diệt chủng, bảo tàng ghi lại lịch sử của tội diệt chủng. Genocide, the museum documents the history of genocide. Tiện dụng, một ứng dụng dịch thuật rất tiện khi đi du lịch nước ngoài. Handy, a translation app is handy when traveling abroad. Bị cho là, anh ta bị cho là đã nhận tiền bất hợp pháp. Allegedly, he allegedly accepted illegal payments. Tham nhũng, quan chức bị cáo buộc tham nhũng. Corrupt, the official was accused of being corrupt. Cột sống, chấn thương ảnh hưởng đến cột sống của anh ấy. Spine, the injury affected his spine. Câm, không nói, tai nạn khiến anh ấy tạm thời câm lặng vì sốc. Dumb, the accident left him temporarily dumb with shock. Phái đoàn đến hôm qua. Delegation, the delegation arrived yesterday. Người trẻ, thiếu niên, câu lạc bộ khuyến khích thanh thiếu niên bắt đầu chơi thể thao thay vì ở trong nhà. Youngster, the club encourages youngsters to take up sports instead of staying indoors. Tình cảm, cô thể hiện tình cảm lớn với gia đình. Affection, she showed great affection for her family. Nổi bật, được chú ý, cảnh sát đang điều tra một vụ án nổi bật. High profile, the police are investigating a high profile case. Sự đảm bảo, người quản lý đảm bảo với chúng tôi rằng vấn đề sẽ được giải quyết. Assurance, the manager gave us assurance that the issue would be solved. Xảy ra sau đó, một cuộc tranh luận gay gắt xảy ra sau thông báo. Ensue, a heated debate ensued after the announcement. Khoa, cô ấy gia nhập khoa kỹ thuật. Faculty, she joined the faculty of engineering. Lây nhiễm, virus có thể dễ dàng lây nhiễm những người có hệ miễn dịch yếu. Infect, the virus can easily infect people with weak immunity. Tình cảm quan điểm, dư luận đang quay lưng lại với chính sách đó. Sentiment, public sentiment is turning against the policy. Du kích, các chiến binh du kích hoạt động trên núi. Guerrilla, guerrilla fighters operated in the mountains. Khơi mào, thông báo này khơi mào cuộc tranh luận công khai. Spark, the announcement sparked public debate. Tàn bạo, khắc nghiệt, mùa đông năm đó rất khắc nghiệt.
Brutal, the winter was brutal that year. Hoàn toàn, việc chúng tôi sống sót sau tai nạn hoàn toàn là may mắn. Sheer, it was sheer luck that we survived the accident. Kết tội, tòa án kết tội anh ta về tội lừa đảo. Convict, the court convicted him of fraud. Triển khai, quân đội triển khai binh lính gần biên giới. Deploy, the army deployed troops near the border. Phe phái, đảng đã chia thành các phe đối lập. Faction, the party split into rival factions. Sự tôn vinh, buổi hòa nhạc là sự tôn vinh ca sĩ nổi tiếng. Tribute, the concert was a tribute to the famous singer. Dừng lại, chính quyền đã dừng việc xây dựng. Halt, authorities halted the construction. Mang tính triết học, cuộc tranh luận đặt ra nhiều vấn đề triết học về tự do của con người. Philosophical, the debate raised several philosophical issues about human freedom. Trị vì, nữ hoàng trị vì hơn 50 năm. Reign, the queen reigned for more than 50 years. Buộc phải, làm ơn, luật buộc người sử dụng lao động phải đảm bảo an toàn nơi làm việc. Oblige, the law obliges employers to ensure workplace safety. Sự từ chức, Bộ trưởng thông báo từ chức hôm qua. Resignation, the minister announced his resignation yesterday. Tính di chuyển, sự dịch chuyển xã hội vẫn còn hạn chế ở nhiều xã hội. Mobility, social mobility remains limited in many societies. Ít hơn, anh ấy chọn điều ít xấu hơn trong hai điều xấu. Lesser, he chose the lesser of two evils. Sự truyền tải, virus lây lan qua sự truyền từ người sang người. Transmission, the virus spreads through human transmission. Bơm, công nhân phải bơm nước ra khỏi đường hầm bị ngập. Pump, workers had to pump water out of the flooded tunnel. Vận chuyển đường biển, chi phí vận chuyển đã tăng gần đây. Shipping, shipping costs have increased recently. Tương ứng, họ trở về các văn phòng tương ứng của mình. Respective, they return to their respective offices. Sự tra tấn, các tù nhân phải chịu sự tra tấn khủng khiếp. Torture, the prisoners suffered terrible torture. Vận động hành lang, một số tổ chức đang vận động các nhà lập pháp sửa đổi luật. Lobby, several organizations are lobbying lawmakers to revise the legislation. Thuộc tổ chức, lãnh đạo hiệu quả đòi hỏi kỹ năng tổ chức tốt. Organizational, effective leadership requires strong organizational skills. Hậu quả, thành phố gặp khó khăn sau hậu quả cơn bão. Aftermath, the city struggled in the aftermath of the storm. Làm đau khổ, câu chuyện bi kịch khiến khán giả vô cùng đau buồn. Distress, the tragic story deeply distressed the audience. Mặt nạ, chiếc mặt nạ che giấu danh tính của anh ta. Mask, the mask concealed his identity. Triều đại, lâu đài được xây trong triều đại của nhà vua. Reign, the castle was built during the king's reign. Trình duyệt, tôi dùng một trình duyệt khác để giao dịch ngân hàng trực tuyến. Browser, I use a different browser for online banking. Tuyệt vời, cô ấy đã làm rất tốt dự án đó. Terrific, she did a terrific job on the project. Sự dò dỉ gây thiệt hại nghiêm trọng cho tòa nhà. Leak, the leak caused serious damage to the building. Bộ máy quan liêu, sự quan liêu quá mức làm chậm quá trình ra quyết định. Bureaucracy, excessive bureaucracy slows down decision making. Bãi bỏ, chính phủ quyết định bãi bỏ luật lỗi thời. Abolish, the government decided to abolish the outdated law. Đất liền, hàng tiếp tế được vận chuyển từ đất liền ra đảo. Mainland, supplies were transported from the mainland to the island. Có lợi nhuận, công ty mở rộng sang một thị trường có lợi nhuận cao. Profitable, the company expanded into a highly profitable market. Tính linh hoạt, làm việc từ xa mang lại sự linh hoạt lớn hơn. Flexibility, remote work offers greater flexibility. Đầu hàng, quân đội buộc phải đầu hàng. Surrender, the army was forced to surrender. Kỳ diệu, bầu không khí của thị trấn cổ gần như kỳ diệu vào ban đêm. Magical, the atmosphere of the ancient town felt almost magical at night. Chỉ định, tòa nhà được chỉ định là di tích lịch sử.
Designate, the building was designated a historic site. Địa hình, những người lính di chuyển cẩn thận qua địa hình gồ ghề. Terrain, the soldiers moved carefully across the rough terrain. Tuần tra, cảnh sát tuần tra các con phố vào ban đêm để duy trì trật tự. Patrol, police officers patrol the streets at night to maintain order. Sự dư thừa, lượng đường dư thừa trong chế độ ăn có thể gây vấn đề sức khỏe. Excess, the excess of sugar in the diet may cause health problems. Sự vận chuyển, hàng hóa hiện đang trong quá trình vận chuyển. Transit, the goods are currently in transit. Chỉ là, đơn thuần, thành công của dự án không chỉ đơn thuần là do may mắn. Mere, the success of the project was not due to mere luck. Năng suất, đổi mới công nghệ có thể thúc đẩy năng suất. Productivity, technological innovation can boost productivity. Sự chấp nhận, việc anh ấy chấp nhận lời đề nghị khiến mọi người ngạc nhiên. Acceptance, his acceptance of the offer surprised everyone. Thuộc biển, các nhà khoa học đang nghiên cứu hệ sinh thái biển. Marine, scientists are studying marine ecosystems. Bỏ qua, cô ấy quyết định bỏ qua cuộc họp. Skip, she decided to skip the meeting. Thuộc cha mẹ, sự tham gia của cha mẹ đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của trẻ. Parental, parental involvement plays a crucial role in a child's development. Sự quyến rũ, ngôi làng nhỏ có sức hấp dẫn riêng. Charm, the small village has a unique charm. Có tính axit, mưa axit làm hư hại rừng và hồ. Acid, acid rain damages forests and lakes. Chạy trốn, hàng nghìn người đã chạy trốn khỏi vùng xung đột. Flee, thousands of people fled the conflict zone. Hậu chiến, nền kinh tế hậu chiến trải qua giai đoạn tăng trưởng nhanh. Post-war, the post-war economy experienced rapid growth. Cưỡng hiếp, tên tội phạm bị buộc tội cưỡng hiếp một phụ nữ trẻ. Rape, the criminal was accused of raping a young woman. Cuộc diễu hành, hàng nghìn người tham gia cuộc tuần hành đòi công lý xã hội. March, thousands joined the march demanding social justice. Thượng nghị sĩ đề xuất một luật môi trường mới. Senator, the senator proposed a new environmental law. Thiền giúp giảm căng thẳng và cải thiện sự tập trung. Meditation, meditation helps reduce stress and improve focus. Sự vụ va chạm gây ra sự chậm trễ giao thông nghiêm trọng. Collision, the collision caused serious traffic delays. Đáng kể, giá đã tăng đáng kể trong năm nay. Substantially, prices have increased substantially this year. Lợi ích liên quan, nhiều việc làm đang bị đe dọa trong quyết định này. Stake, many jobs are at stake in this decision. Máy tính để bàn, anh ấy làm việc trên máy tính để bàn. Desktop, he works on a desktop computer. Cuộc kiểm toán, công ty đã tiến hành một cuộc kiểm toán nội bộ năm ngoái. Audit, the company conducted an internal audit last year. Đặt tên, truyền thông gọi anh ấy là người hùng của trận đấu. Dub, the media dubbed him the hero of the match. Khổ đau, chiến tranh mang lại nhiều năm khổ đau cho người dân. Misery, the war brought years of misery to the population. Nghị viên hội đồng, nghị viên phát biểu về các vấn đề địa phương. Counselor, the counselor spoke about local issues. Sự phân bổ, việc phân bổ tài nguyên không công bằng. Allocation, the allocation of resources was unfair. Rơi, rụng, cây rụng lá vào mùa thu. Shed, trees shed their leaves in autumn. Cảm giác tội lỗi, anh cảm thấy tội lỗi sâu sắc về sai lầm của mình. Guilt, he felt deep guilt about his mistake. Tư vấn, trường cung cấp dịch vụ tư vấn cho học sinh. Counseling, the school provides counseling for students. Sự qua đời, cộng đồng tiếp thương sự ra đi của vị lãnh đạo đáng kính. Passing, the community mourned the passing of the respected leader. Kho lưu trữ, bảo tàng lưu giữ các tài liệu quý giá trong kho lưu trữ. Archive, the museum keeps valuable documents in its archive. Con dấu, tài liệu phải có con dấu chính thức. Seal,
The document must carry the official seal. Lòng trắc ẩn, các y tá thể hiện lòng trắc ẩn lớn với bệnh nhân. Compassion. Nurses show great compassion for their patients. Ghi danh, anh ấy quyết định ghi danh vào khóa lập trình nâng cao. Enroll. He decided to enroll in an advanced programming course. Sự chẩn đoán, việc chẩn đoán cần nhiều xét nghiệm. Diagnosis. The diagnosis took several tests. Nghiệp dư, cuộc thi cho phép vận động viên nghiệp dư. Amateur. The competition allows amateur athletes. Kéo dài, vẫn còn, những nghi ngờ về chính sách vẫn kéo dài rất lâu sau khi nó được thực hiện. Linger. Doubts about the policy continued to linger long after it was implemented. Xoay, trái đất quay quanh trục của nó. Rotate. The Earth rotates around its axis. Nghi thức quy trình, nghi thức ngoại giao phải được tuân thủ nghiêm ngặt. Protocol. Diplomatic protocol must be strictly followed. Mang tính chiến lược, công ty thực hiện một khoản đầu tư chiến lược vào công nghệ. Strategic. The company made a strategic investment in technology. Tự do, mọi người đấu tranh cho tự do và công lý. Liberty. People fought for liberty and justice. Biến chứng, sự phức tạp, những vấn đề phức tạp bất ngờ làm chậm dự án. Complication. Unexpected complications delayed the project. Chưa từng có, đất nước đối mặt với những thách thức chưa từng có. Unprecedented. The country faced unprecedented challenges. Cột, lá cờ được kéo lên trên cột cao ở quảng trường. Pole. The flag was raised on a tall pole in the square. Sự sửa đổi, thiết kế cần một số sửa đổi trước khi sản xuất. Modification. The design requires several modifications before production. Bổ sung, lương được bổ sung bằng tiền thưởng. Supplement. The salary is supplemented by bonuses. Người tiền nhiệm, giám đốc mới tiếp tục một số dự án do người tiền nhiệm khởi xướng. Predecessor. The new director continued several projects initiated by his predecessor. Sự pha trộn, loại trà này là sự pha trộn độc đáo của các loại thảo mộc. Blend. This tea is a unique blend of herbs. Giai điệu của bài hát cứ vang trong đầu tôi nhiều giờ. Melody. The song's melody remained in my mind for hours. Sự lưu đày, nhà văn đã sống lưu vong nhiều năm. Exile. The writer spent many years living in exile. Máy móc, các nhà máy hiện đại phụ thuộc nhiều vào máy móc tự động. Machinery. Modern factories rely heavily on automated machinery. Sự tù giam, anh ta phải đối mặt với án tù dài vì tội đó. Imprisonment. He faced long imprisonment for the crime. Thu nhập, công ty báo cáo thu nhập cao hơn trong quý này. Earnings. The company reported higher earnings this quarter. Cuộc nổi dậy kéo dài vài tháng. Rebellion. The rebellion lasted for several months. Sự thừa nhận nhập học, việc anh ấy thừa nhận sai lầm rất chân thành. Admission. His admission of the mistake was honest. Không đầy đủ, lời giải thích không đủ cho vấn đề phức tạp như vậy. Inadequate. The explanation was inadequate for such a complex issue. Lưới điện của thành phố bị hỏng trong cơn bão. Grid. The city's power grid failed during the storm. Có thể thay đổi, điều kiện thời tiết thay đổi rất nhiều. Variable. Weather conditions are highly variable. Gia hạn, làm mới, cô ấy gia hạn hộ chiếu trước chuyến đi. Renew. She renewed her passport before the trip. Bổ nhiệm, hội đồng quyết định bổ nhiệm một giám đốc mới vào tháng tới. Appoint. The board decided to appoint a new director next month. Đung đưa, dao động, cánh cửa bật mở khi gió thổi. Swing. The door swung open when the wind blew. Thực thể, mỗi phòng ban hoạt động như một thực thể riêng biệt. Entity. Each department operates as a separate entity. Vô số, cuốn sách đã truyền cảm hứng cho vô số độc giả. Countless. The book has inspired countless readers. Hy sinh, anh ấy hy sinh sự nghiệp để chăm sóc gia đình. Sacrifice. He sacrificed his career to take care of his family. Thông số kỹ thuật, sản phẩm đáp ứng mọi thông số kỹ thuật.
Specification. The product meets all technical specifications. Tùy tiện, độc đoán, quyết định đó có vẻ tùy tiện và thiếu lý do rõ ràng. Arbitrary. The decision seemed arbitrary and lacked clear reasoning. Mong manh, hệ sinh thái mong manh cần được bảo vệ. Fragile. The fragile ecosystem needs protection. Gây bực bội, vấn đề kỹ thuật cực kỳ gây bực bội. Frustrating. The technical issue was extremely frustrating. Chiều rộng của con sông khoảng 50 mét. Width. The width of the river is about 50 meters. Phán quyết, bồi thẩm đoàn công bố phán quyết cuối cùng. Verdict. The jury announced the final verdict. Lời cầu xin, nạn nhân đưa ra lời cầu xin đầy xúc động cho công lý. Plea. The victim made an emotional plea for justice. Ốc vít, anh ấy siết chặt con ốc lỏng bằng tua vít. Screw. He tightened the loose screw with a screwdriver. Nhiệm kỳ giám đốc của ông kéo dài 10 năm. Tenure. His tenure as director lasted for 10 years. Rất nhỏ, các nhà khoa học phát hiện những thay đổi rất nhỏ trong thành phần hóa học. Minute. Scientists detected minute changes in the chemical composition. Sự phối hợp tốt là cần thiết để thành công. Coordination. Good coordination is necessary for success. Tấn công, người đàn ông bị bắt sau khi tấn công một cảnh sát. Assault. The man was arrested after he assaulted a police officer. Đủ điều kiện, chỉ công dân trên 18 tuổi mới đủ điều kiện bỏ phiếu. Eligible. Only citizens over 18 are eligible to vote. Buổi tụ họp, gia đình tổ chức một buổi tụ họp nhỏ dịp lễ. Gathering. The family held a small gathering for the holiday. Lâu dài, ông ấy là thành viên của Ủy ban Thường trực. Standing. He is a member of the standing committee. Nhìn chăm chú, anh ấy nhìn chăm chú bức tranh trong vài phút. Gaze. He gazed at the painting for several minutes. Nhà độc tài cai trị đất nước nhiều thập kỷ. Dictator. The dictator ruled the country for decades. Tích hợp, hệ thống được tích hợp hoàn toàn với cơ sở dữ liệu. Integrated. The system is fully integrated with the database. Vỗ tay, tán thưởng, khán giả vỗ tay tán thưởng bài phát biểu đầy cảm hứng của cô ấy. Applaud. The audience applauded the speaker for her inspiring speech. So với, cuộc tranh luận tập trung vào giáo dục công và tư. Versus. The debate focused on public versus private education. Chỉ có một số ít nhân viên hiểu chính sách mới. Handful. Only a handful of employees understood the new policy. Hồi ký, trong hồi ký của mình, bà kể lại những khó khăn đã trải qua trong chiến tranh. Memoir. In her memoir, she recounts the hardships she faced during the war. Sự hợp tác, nghiên cứu là sự hợp tác giữa hai trường đại học. Collaboration. The research was a collaboration between two universities. Mộ, hoa được đặt trên ngôi mộ. Grave. Flowers were placed on the grave. Sự xảy ra, những sự việc như vậy tương đối hiếm trong xã hội hiện đại. Occurrence. Such occurrences are relatively rare in modern society. Giao dịch, ngân hàng ghi lại mọi giao dịch tài chính. Transaction. The bank recorded every financial transaction. Công bố, công ty sẽ công bố sản phẩm mới vào ngày mai. Unveil. The company will unveil its new product tomorrow. Cuộc thăm dò, các cuộc thăm dò gần đây cho thấy sự bất mãn của công chúng gia tăng. Poll. Recent polls indicate growing public dissatisfaction. Cường độ của cơn bão khiến mọi người ngạc nhiên. Intensity. The intensity of the storm surprised everyone. Trang bị vũ khí, những người lính được trang bị thiết bị hiện đại. Arm. The soldiers were armed with modern equipment. Sự bùng phát của dịch bệnh đã khiến phải áp dụng các biện pháp khẩn cấp. Outbreak. The outbreak of the disease prompted emergency measures. Đoạn phim, cảnh sát xem lại đoạn phim từ camera an ninh. Footage. The police reviewed the security camera footage. Chàng trai trẻ giúp ông lão băng qua đường. Lad. The lad helped the old man cross the street. Vợ
nhân viên có thể đưa vợ chồng vào gói bảo hiểm. Spouse. Employees can include their spouse in the insurance plan. Sự kiềm chế, anh ấy thể hiện sự kiềm chế lớn trong cuộc tranh cãi. Restraint. He showed great restraint during the argument. Sự bất công, nhiều người đã phản đối sự bất công trong xã hội. Injustice. Many people protested against social injustice. Quản trị viên đã phê duyệt yêu cầu. Administrator. The administrator approved the request. Bản ghi chép, bản ghi cuộc phỏng vấn được đăng trong báo cáo. Transcript. The interview transcript was published in the report. Thuộc cấu trúc, tòa nhà có vấn đề nghiêm trọng về cấu trúc. Structural. The building has serious structural problems. Chuyên sâu, cô ấy tham gia một khóa học ngôn ngữ chuyên sâu. Intensive. She attended an intensive language course. Mơ hồ, lời giải thích của anh quá mơ hồ để hiểu. Vague. His explanation was too vague to understand. Phát triển mạnh, doanh nghiệp nhỏ có thể phát triển mạnh với sự hỗ trợ đúng đắn. Thrive. Small businesses can thrive with the right support. Cảnh tượng, pháo hoa tạo nên một cảnh tượng ngoạn mục. Spectacle. The fireworks created a spectacular spectacle. Sự tái thiết, đất nước bắt đầu tái thiết sau chiến tranh. Reconstruction. The country began reconstruction after the war. Luật sư, anh ấy tham khảo ý kiến luật sư về hợp đồng. Solicitor. He consulted a solicitor about the contract. Sự thiếu hụt, thiếu vitamin có thể gây vấn đề sức khỏe. Deficiency. Vitamin deficiency can cause health problems. Đối mặt, cô ấy phải đối mặt với nhiều thử thách trong sự nghiệp. Confront. She had to confront many challenges in her career. Sự sinh sản, bản sao, bức tranh trên tường là bản sao của một tác phẩm nổi tiếng. Reproduction. The painting on the wall is a reproduction of a famous artwork. Mang tính sùng bái, bộ phim trở thành một tác phẩm kinh điển được sùng bái. Cult. The film became a cult classic. Toa xe ngựa, chúng tôi ngồi ở toa cuối của chuyến tàu. Carriage. We sat in the last carriage of the train. Thị trường ngách, công ty khởi nghiệp tập trung vào thị trường ngách sản phẩm bền vững. Niche. The startup focuses on a niche market in sustainable products. Thiết bị, dụng cụ, phòng thí nghiệm sử dụng các thiết bị tiên tiến để phân tích phản ứng hóa học. Apparatus. The laboratory uses advanced apparatus to analyze chemical reactions. Giam giữ, cảnh sát tạm giữ nghi phạm. Detain. Police detained the suspect. Dễ bị tổn thương, người lớn tuổi dễ bị nhiễm bệnh hơn. Vulnerable. Older people are more vulnerable to infections. Thay thế, làm di rời, tự động hóa có thể thay thế nhiều công việc truyền thống. Displace. Automation may displace many traditional jobs. Bản quyền, tác giả sở hữu bản quyền cuốn tiểu thuyết. Copyright. The author owns the copyright to the novel. Do thám, điệp viên bị bắt vì do thám cho nước khác. Spy. The agent was caught spying for another country. Dịu dàng, cô nói bằng giọng dịu dàng để an ủi đứa trẻ. Tender. She spoke in a tender voice to comfort the child. Cấu hình, bố trí, hệ thống máy tính cần một cấu hình đặc biệt. Configuration. The computer system requires a special configuration. Sự kháng cự, có sự phản đối mạnh đối với chính sách mới. Resistance. There was strong resistance to the new policy. Phần còn lại của ngân sách sẽ được dùng cho nghiên cứu. Remainder. The remainder of the budget will be used for research. Tọa lạc, khách sạn tọa lạc gần bãi biển. Situated. The hotel is situated near the beach. Tin đồn, có tin đồn rằng công ty sẽ sáp nhập với một công ty khác. Rumor. There is a rumor that the company will merge with another firm. Sự tiết lộ, việc tiết lộ đầy đủ hồ sơ tài chính là cần thiết cho cuộc điều tra. Disclosure. Full disclosure of financial records is required for the investigation. Di sản, nhà lãnh đạo để lại một di sản mạnh mẽ. Legacy. The leader left a strong legacy. Thiệt hại, cuộc chiến dài đã gây thiệt hại lớn cho đất nước.
Toll. The long war took a heavy toll on the country. Trung cấp, cô ấy đang học tiếng Anh ở trình độ trung cấp. Intermediate. She is studying at an intermediate level of English. Đơn thuốc, thuốc này chỉ có thể mua khi có đơn thuốc. Prescription. The medicine is only available with a prescription. Làm suy yếu, căn bệnh dần làm anh suy yếu. Weaken. The disease gradually weakened him. Tỷ lệ giáo viên so với học sinh khá thấp. Ratio. The ratio of teachers to students is quite low. Việc xử lý dữ liệu đúng cách rất quan trọng trong các công ty hiện đại. Handling. Proper handling of data is essential in modern companies. Tàn phá, trận động đất tàn phá thị trấn. Devastate. The earthquake devastated the town. Sự duyên dáng, cô di chuyển với sự thanh lịch và duyên dáng. Grace. She moved with elegance and grace. Thứ hạng, trường đại học đã cải thiện thứ hạng toàn cầu năm nay. Ranking. The university improved its global ranking this year. Cho, núi lửa phủ cho lên ngôi làng. Ash. The volcano covered the village with ash. Phá thai, chủ đề phá thai vẫn gây tranh cãi ở nhiều quốc gia. Abortion. The topic of abortion remains controversial in many countries. Sự xử lý dữ liệu đòi hỏi hệ thống máy tính tiên tiến. Processing. Data processing requires advanced computing systems. Lân cận, thương mại giữa các quốc gia lân cận đã tăng lên. Neighboring. Trade between neighboring countries has increased. Che giấu, anh ấy cố che giấu sự thất vọng của mình. Conceal. He tried to conceal his disappointment. Nâng cấp, công ty dự định nâng cấp công nghệ. Upgrade. The company plans to upgrade its technology. Sự căm ghét giữa hai cộng đồng kéo dài nhiều năm. Hatred. Hatred between the two communities lasted for years. Bất chấp, anh ấy tiếp tục làm việc bất chấp khó khăn. Regardless. He continued working regardless of the difficulties. Sự tò mò thúc đẩy khám phá khoa học. Curiosity. Curiosity drives scientific discovery. Thực nghiệm, lý thuyết được hỗ trợ bởi bằng chứng thực nghiệm. Empirical. The theory is supported by empirical evidence. Sự thận trọng, nhân viên phải thận trọng khi xử lý thông tin mật. Discretion. Employees must use discretion when handling confidential information. Quyền tự trị, tự chủ, các trường đại học thường tìm kiếm quyền tự chủ lớn hơn từ chính phủ. Autonomy. Universities often seek greater autonomy from the government. Người ủng hộ, cô là người ủng hộ quyền con người. Advocate. She is an advocate for human rights. Kiểm tra, các kỹ sư đã kiểm tra cây cầu để đảm bảo an toàn. Inspect. Engineers inspected the bridge for safety. Còi xe, người lái xe bấm còi để cảnh báo người đi bộ. Horn. The driver sounded the horn to warn pedestrians. Kiện, cô quyết định kiện công ty để đòi bồi thường. Sue. She decided to sue the company for damages. Sự sửa chữa, giáo viên đã sửa bài luận. Correction. The teacher made corrections to the essay. Dòng, công ty báo cáo lợi nhuận dòng 2 triệu đô la. Net. The company reported a net profit of $2 million. Sự điều chỉnh, một số điều chỉnh là cần thiết cho lịch trình. Adjustment. Some adjustments were necessary to the schedule. Mong muốn, kinh nghiệm rất được mong muốn cho công việc này. Desirable. Experience is highly desirable for this job. Kỳ lạ, bộ phim kể một câu chuyện kỳ lạ và khó đoán. Bizarre. The movie tells a bizarre and unpredictable story. Vì lợi ích, cô ấy làm điều đó vì lợi ích của hòa bình. Sake. She did it for the sake of peace. Khu bệnh viện, cô làm việc ở khu nhi của bệnh viện. Ward. She works in the children's ward. Thuộc hiến pháp, tòa án đưa ra một phán quyết liên quan hiến pháp. Constitutional. The court made a constitutional ruling. Bản ghi, thuyền trưởng ghi chép chi tiết hành trình của con tàu. Log. The captain kept a detailed log of the ship's journey. Cố vấn, người tư vấn, cô ấy làm việc như một cố vấn nghề nghiệp. Counselor.
She works as a career counselor. Quy mô, độ lớn, ít người ban đầu nhận ra quy mô của cuộc khủng hoảng. Magnitude. Few people initially realized the magnitude of the crisis. Lao xuống, giảm mạnh, giá cổ phiếu lao dốc sau thông báo. Plunge. Stock prices plunged after the announcement. Buộc phải, bằng chứng buộc anh ta phải thú nhận. Compel. The evidence compelled him to confess. Chiếm giữ, quân đội chiếm quyền kiểm soát thành phố. Seize. The army seized control of the city. Danh mục đầu tư, các nhà đầu tư đa dạng hóa danh mục để giảm rủi ro. Portfolio. Investors diversified their portfolio to reduce risk. Lật ngược, tòa án đã lật lại phán quyết trước đó. Overturn. The court overturned the previous ruling. Đức hạnh, sự kiên nhẫn được xem là một đức tính tốt. Virtue. Patience is considered a virtue. Việc thực hiện kế hoạch mất vài tháng. Implementation. The implementation of the plan took several months. Sự thao túng truyền thông có thể làm sai lệch nhận thức của công chúng. Manipulation. Media manipulation can distort public perception. Thuộc quang học, thiết bị này dựa vào công nghệ quang học tiên tiến. Optical. The device relies on advanced optical technology. Sự dao động, gần đây đã có sự thay đổi trong dư luận. Swing. There has been a swing in public opinion recently. Phía sau, cửa phía sau của tòa nhà đã bị khóa. Rear. The rear door of the building was locked. Rõ rệt hoàn toàn, báo cáo cho thấy sự bất bình đẳng thu nhập rõ rệt. Stark. The report reveals stark inequalities in income. Phép lịch sự, anh ấy chào chúng tôi với sự lịch sự. Courtesy. He greeted us with courtesy. Tước đoạt, luật không nên tước quyền của công dân. Deprive. The law should not deprive citizens of their rights. Thúc đẩy, chương trình thúc đẩy sự hợp tác giữa các sinh viên. Foster. The program fosters cooperation between students. Chất lỏng, bác sĩ khuyên anh ấy uống nhiều chất lỏng hơn. Fluid. Doctors advised him to drink more fluids. Mối nguy hiểm, chất thải hóa học có thể trở thành mối nguy môi trường nghiêm trọng. Hazard. Chemical waste can become a serious environmental hazard. Phân khúc, sản phẩm này nhắm đến một phân khúc thị trường cụ thể. Segment. This product targets a specific market segment. Người giám sát phê duyệt kế hoạch dự án. Supervisor. The supervisor approved the project plan. Vinh quang, vận động viên đạt được vinh quang tại Thế vận hội. Glory. The athlete achieved glory in the Olympics. Khắc, chạm, người nghệ sĩ đã chạm khắc một bức tượng đẹp từ gỗ. Carve. The artist carved a beautiful statue from wood. Thuộc thống kê, nghiên cứu sử dụng phân tích thống kê. Statistical. The research uses statistical analysis. Phóng viên chiến trường đưa tin từ tuyến đầu. Correspondent. The war correspondent reported from the front line. Nhỏ, không đáng kể, chính sách chỉ mang lại những cải thiện rất nhỏ. Marginal. The policy resulted in only marginal improvements. Độc quyền, câu lạc bộ cung cấp dịch vụ độc quyền cho các thành viên. Exclusive. The club offers exclusive services to its members. Sự tranh cãi, chính sách trở thành điểm gây tranh cãi. Contention. The policy became a point of contention. Chiến binh, truyền thuyết kể về một chiến binh dũng cảm. Warrior. The legend tells of a brave warrior. Vòng lặp, chương trình rơi vào vòng lặp vô hạn do lỗi lập trình. Loop. The program entered an endless loop due to a coding error. Dệt, nghệ nhân dệt những tấm thảm đẹp. Weave. The artisan weaves beautiful carpets. Luật sư chuẩn bị bằng chứng mạnh cho phiên tòa. Attorney. The attorney prepared strong evidence for the trial. Đạo đức, các triết gia đã tranh luận về bản chất của đạo đức trong nhiều thế kỷ. Morality. Philosophers have debated the nature of morality for centuries. Bổ sung, rượu vang bổ sung hương vị cho bữa ăn. Complement. The wine complements the flavor of the meal. Mới lạ, nhóm đề xuất một cách tiếp cận mới lạ để giải quyết vấn đề.
Novel, the team proposed a novel approach to solving the problem. Hoài nghi, bi quan, anh ấy trở nên hoài nghi về chính trị. Cynical, he became cynical about politics. Dài dòng, cuộc họp trở thành một cuộc thảo luận dài. Lengthy, the meeting turned into a lengthy discussion. Cỏ dại, khu vườn đầy cỏ dại. Weed, the garden is full of weeds. Hoàn toàn không có bằng chứng nào. Whatsoever, there is no evidence whatsoever. Bản địa, chính phủ đang cố gắng bảo vệ các nền văn hóa bản địa. Indigenous, the government is trying to protect indigenous cultures. Mặc dù, kế hoạch thành công mặc dù chậm. Albeit, the plan succeeded, albeit slowly. Ẩn danh, người quyên góp muốn giữ ẩn danh. Anonymous, the donor wished to remain anonymous. Sự quấy rối, công ty đã đưa ra chính sách mới để ngăn chặn quấy rối. Harassment, the company introduced new policies to prevent harassment. Vịnh, con tàu từ từ tiến vào vịnh yên tĩnh. Bay, the ship sailed slowly into the quiet bay. Sử dụng, phần mềm sử dụng các thuật toán tiên tiến. Utilize, the software utilizes advanced algorithms. Sự thù địch, có sự thù địch rõ ràng giữa hai nhà lãnh đạo. Hostility, there was clear hostility between the two leaders. Bẻ gãy, mất kiểm soát, cành cây gãy dưới lớp tuyết nặng. Snap, the branch snapped under the heavy snow. Sự tương quan, có sự tương quan mạnh giữa giáo dục và thu nhập. Correlation, there is a strong correlation between education and income. Khuyết điểm, thiết kế có một khuyết điểm nghiêm trọng. Flaw, the design has a serious flaw. Tiềm ẩn, căn bệnh có một nguyên nhân tiềm ẩn. Underlying, the disease has an underlying cause. Đánh bóng, anh ấy sẽ đánh bóng trước trong trận cricket ngày mai. Bat, he will bat first in the cricket match tomorrow. Thực thi, chính quyền phải thực thi nghiêm ngặt luật giao thông. Enforce, authorities must enforce traffic regulations strictly. Người nước ngoài, là người nước ngoài, ban đầu anh thấy ngôn ngữ này khó. Foreigner, as a foreigner, he found the language difficult at first. Buổi định hướng, nhân viên mới tham dự buổi định hướng vào ngày đầu làm việc. Orientation, new employees attended an orientation session on their first day. Vĩnh cửu, nhà thơ viết về tình yêu vĩnh cửu. Eternal, the poet wrote about eternal love. Nhà trẻ, công ty mở một nhà trẻ cho con của nhân viên. Nursery, the company opened a nursery for employees' children. Cáo buộc, tờ báo cáo buộc tham nhũng. Allege, the newspaper alleged corruption. Tra tấn, tên tội phạm bị buộc tội tra tấn các nạn nhân. Torture, the criminal was accused of torturing victims. Quản lý, tổ chức quản lý nhiều chương trình giáo dục. Administer, the organization administers several education programs. Tài liệu chính xác là cần thiết cho các thủ tục pháp lý. Documentation, accurate documentation is necessary for legal procedures. Sự nắm bắt, anh có sự hiểu biết vững về kinh tế. Grasp, he has a strong grasp of economics. Sinh viên đại học, cô ấy làm bán thời gian khi còn là sinh viên. Undergraduate, she works part-time as an undergraduate. Nuông chiều, hưởng thụ, thỉnh thoảng cô ấy tự thưởng những món tráng miệng đắt tiền. Indulge, she occasionally indulges in expensive desserts. Gây vấn đề, chính sách này đã tỏ ra có vấn đề khi áp dụng. Problematic, the policy has proven problematic in practice. Xây dựng, Ủy ban xây dựng một chiến lược dài hạn. Formulate, the committee formulated a long-term strategy. Thu hoạch, nông dân thu hoạch mùa màng vào sáng sớm. Harvest, farmers harvest crops early in the morning. Co lại, áo len bị co lại sau khi giặt bằng nước nóng. Shrink, the sweater shrank after being washed in hot water. Liền kề, khách sạn nằm liền kề bãi biển. Adjacent, the hotel is adjacent to the beach. Người thuê nhà phàn nàn về hệ thống sưởi bị hỏng. Tenant, the tenant complained about the broken heating system.
Bị cáo trông bình tĩnh tại tòa. Accused. The accused appeared calm in court. Vụ ám sát nhà lãnh đạo đã gây sốc cho cả quốc gia. Assassination. The assassination of the leader shocked the entire nation. Thuộc tư pháp, hệ thống tư pháp phải giữ được sự độc lập. Judicial. The judicial system must remain independent. Vương quốc phát triển thịnh vượng dưới vị vua thông thái. Kingdom. The kingdom flourished under the wise king. Đóng sầm, anh ấy đóng sầm cửa vì tức giận. Slam. He slammed the door in anger. Mẩu cắt, anh ấy giữ một mẩu báo về sự kiện đó. Cutting. He kept a newspaper cutting about the event. Đấm, người đàn ông đột ngột đấm vào tường vì tức giận. Punch. The man suddenly punched the wall in anger. Cặn hóa chất được tìm thấy trong mẫu nước. Residue. Chemical residue was found in the water sample. Hồi sinh, chính phủ dự định hồi sinh kinh tế địa phương. Revive. The government plans to revive the local economy. Khuấy gây xôn xao, bài phát biểu gây ra cảm xúc mạnh mẽ. Stir. The speech stirred strong emotions. Huyền thoại, vận động viên trở thành một nhân vật huyền thoại. Legendary. The athlete became a legendary figure. Người tiên phong, bà được xem là người tiên phong trong nghiên cứu di truyền. Pioneer. She is widely regarded as a pioneer in genetic research. Thuộc công dân, dân sự, trường học khuyến khích học sinh phát triển trách nhiệm công dân. Civic. Schools encourage students to develop civic responsibility. Can thiệp, chính phủ buộc phải can thiệp vào cuộc khủng hoảng. Intervene. The government had to intervene in the crisis. Đạt được, cô ấy làm việc chăm chỉ để đạt được mục tiêu học tập của mình. Attain. She worked hard to attain her academic goals. Trợ lý, Tổng thống nói chuyện với trợ lý cấp cao. Aide. The president spoke with his senior aide. Bóp ép, cô ấy vắt chanh vào trà. Squeeze. She squeezed the lemon into the tea. Đáng chú ý là, một số quốc gia, đáng chú ý là Đức và Nhật Bản, đã áp dụng chính sách tương tự. Notably, several countries, notably Germany and Japan, have adopted similar policies. Lần lượt, Tom và Anna lần lượt về nhất và nhì. Respectively, Tom and Anna finished first and second respectively. Nhà giáo dục nhấn mạnh tư duy phản biện trong lớp học. Educator. The educator emphasized critical thinking in class. Tiếp tục lại, cuộc họp sẽ tiếp tục sau bữa trưa. Resume. The meeting will resume after lunch. Triệt đề, căn bản, chính sách mới đề xuất những thay đổi căn bản trong hệ thống giáo dục. Radical. The new policy proposes radical changes to the education system. Ý định, anh ấy hành động với ý định giúp đỡ người khác. Intent. He acted with the intent to help others. Tiềm năng, công ty gặp gỡ các nhà đầu tư tiềm năng. Prospective. The company met with prospective investors. Sự hy sinh, cha mẹ thường hy sinh rất nhiều cho con cái. Sacrifice. Parents often make great sacrifices for their children. Gợi ý, giáo viên đưa ra một gợi ý để giúp học sinh giải bài. Hint. The teacher gave a hint to help students solve the problem. Lời cáo buộc khiến công chúng sốc. Allegation. The allegation shocked the public. Tuy nhiên, bằng chứng còn hạn chế, tuy nhiên, các nhà nghiên cứu vẫn tiếp tục nghiên cứu. Nonetheless, the evidence was limited. Nonetheless, the researchers proceeded with the study. Ranh giới, con sông tạo thành ranh giới tự nhiên giữa hai quốc gia. Boundary. The river forms a natural boundary between the two countries. Có xu hướng, cô ấy có xu hướng ủng hộ đề xuất mới. Inclined. She is inclined to support the new proposal. Sự hỏng hóc, sự sụp đổ, cuộc đàm phán kết thúc trong sự đổ vỡ hoàn toàn. Breakdown. The talks ended in a complete breakdown. Lực lượng dân quân được thành lập để bảo vệ ngôi làng khỏi xâm lược. Militia. The militia was formed to defend the village from invasion. Lòng trung thành của khách hàng rất quan trọng đối với thành công lâu dài của doanh nghiệp.
Loyalty. Customer loyalty is crucial for the long-term success of any business. Thảm hại, thảm khốc, chính sách đó gây hậu quả thảm khốc. Disastrous. The policy had disastrous consequences. Khởi xướng, công ty đã khởi xướng một chương trình đào tạo mới. Initiate. The company initiated a new training program. Làm phong phú, du lịch có thể làm phong phú sự hiểu biết của bạn về các nền văn hóa khác. Enrich. Travel can enrich your understanding of other cultures. Hành động, việc làm, tổ chức từ thiện ca ngợi hành động hào phóng của cô ấy. Deed. The charity praised her generous deed. Thuốc lá, hút thuốc lá có thể gây vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Tobacco. Smoking tobacco can cause serious health problems. May mắn thay, may mắn là không ai bị thương trong tai nạn. Thankfully, no one was injured in the accident. Tai tiếng, nhà tù này trở nên tai tiếng vì điều kiện khắc nghiệt. Notorious. The prison became notorious for its harsh conditions. Công tố viên thẩm vấn nhân chứng cẩn thận. Prosecutor. The prosecutor questioned the witness carefully. Làm chứng, nhân chứng đồng ý làm chứng trước tòa. Testify. The witness agreed to testify in court. Điều vô lý, nhà khoa học bác bỏ tuyên bố đó là hoàn toàn vô lý. Nonsense. The scientist dismissed the claim as complete nonsense. Rải rác, những ngôi làng nhỏ rải rác khắp thung lũng. Scattered. Small villages are scattered across the valley. Phán quyết, tòa án đưa ra phán quyết cho vụ án. Ruling. The court issued a ruling on the case. Hài lòng, anh ấy có vẻ hài lòng với kết quả. Content. He seemed content with the results. Tiết lộ, báo cáo tiết lộ một số điểm yếu trong hệ thống hiện tại. Disclose. The report discloses several weaknesses in the current system. Sự dễ tổn thương, trẻ em dễ bị bệnh hơn. Vulnerability. Children have greater vulnerability to disease. Sự đình chỉ, cầu thủ bị đình chỉ vì hành vi sai trái. Suspension. The player received a suspension for misconduct. Xu hướng tính dục, khóa học thảo luận về giới tính và xu hướng tính dục. Sexuality. The course discusses gender and sexuality. Doanh nghiệp, chính phủ khuyến khích phát triển doanh nghiệp nhỏ. Enterprise. The government encourages small enterprise development. Sự vỡ nợ, mặc định, công ty tránh được việc vỡ nợ các khoản vay. Default. The company avoided default on its loans. Thuộc địa, bảo tàng trưng bày kiến trúc thuộc địa. Colonial. The museum displays colonial architecture. Người được đề cử, mỗi người được đề cử phải trình bày một đề xuất chi tiết. Nominee. Each nominee was required to present a detailed proposal. Liên minh, nhiều đảng đã thành lập một chính phủ liên minh. Coalition. Several parties formed a coalition government. Trưởng thành, phát triển, thị trường được dự đoán sẽ phát triển trưởng thành trong thập kỷ tới. Mature. The market is expected to mature over the next decade. Tiện ích, điện là một tiện ích thiết yếu. Utility. Electricity is an essential utility. Người đam mê, anh ấy là một người đam mê công nghệ. Enthusiast. He is a technology enthusiast. Tên lửa, cuộc thử nghiệm tên lửa gây lo ngại quốc tế. Missile. The missile test raised international concerns. Mẫu vật, các nhà khoa học kiểm tra một mẫu thực vật hiếm. Specimen. Scientists examined a rare plant specimen. Không phù hợp, bình luận của anh ấy không phù hợp trong cuộc họp. Inappropriate. His comment was inappropriate during the meeting. Có lỗi, lý thuyết này có lỗi cơ bản. Flawed. The theory is fundamentally flawed. Sự vi phạm, hành động đó là sự vi phạm nhân quyền. Violation. The action was a violation of human rights. Giai đoạn cuối, bệnh nhân đang mắc bệnh ở giai đoạn cuối. Terminal. The patient is suffering from a terminal illness. Đơn giản, rõ ràng, hướng dẫn rõ ràng và dễ hiểu. Straightforward. The instructions are clear and straightforward. Sự khỏe mạnh, tập thể dục cải thiện sức khỏe thể chất và tinh thần. Well-being. Exercise improves physical and mental well-being.
Có thể tiếp cận, thông tin có thể dễ dàng tiếp cận trực tuyến. Accessible, the information is easily accessible online. Sự tham dự tại hội nghị cao hơn dự kiến. Attendance at the conference was higher than expected. Cư trú, cô ấy hiện đang cư trú tại London. Reside, she currently resides in London. Tốn kém, sai lầm đó hóa ra rất tốn kém. Costly, the mistake proved to be very costly. Phần tử cực đoan, lực lượng an ninh đã bắt giữ một số phần tử cực đoan sau vụ tấn công. Militant, security forces arrested several militants after the attack. Pha cản bóng, hậu vệ đã thực hiện một pha cản bóng mạnh trong trận đấu. Tackle, the defender made a strong tackle during the match. Dấu vết, cảnh sát tìm thấy một dấu vết máu tại hiện trường. Trace, the police found a trace of blood at the scene. Lời lẽ hùng biện, bài phát biểu đầy những lời lẽ chính trị hoa mỹ. Rhetoric, the speech was full of political rhetoric. Thủ tục tố tụng, thủ tục xét xử kéo dài vài tuần. Proceeding, the court proceedings lasted several weeks. Chống lại, các chính phủ phải chống lại biến đổi khí hậu. Combat, governments must combat climate change. Trưởng thành, anh ấy xử lý sự chỉ trích một cách trưởng thành. Mature, he handled the criticism in a mature way. Miếng lớn, cô ấy cắt format thành những miếng lớn. Chunk, she cut the cheese into large chunks. Mạo hiểm làm gì, ít nhà đầu tư dám mạo hiểm vào thị trường này. Venture, few investors venture into this market. Nhà hoạt động, các nhà hoạt động môi trường biểu tình ngoài nhà máy. Activist, environmental activists protested outside the factory. Bộ xử lý, máy tính hiện đại dựa vào các bộ xử lý mạnh. Processor, modern computers rely on powerful processes. Làm gián đoạn, tuyết dày làm gián đoạn giao thông trong khu vực. Disrupt, heavy snow disrupted transportation across the region. Sự nhượng bộ, chính phủ đã đưa ra vài sự nhượng bộ với người biểu tình. Concession, the government made several concessions to the protesters. Bản sao lưu, hỗ trợ, luôn giữ bản sao lưu của các tệp quan trọng. Backup, always keep a backup of important files. Định kiến, bộ phim thách thức những định kiến phổ biến. Stereotype, the movie challenges common stereotypes. Bùng nổ, cuộc tranh luận biến thành một cuộc cãi vã bùng nổ. Explosive, the debate turned into an explosive argument. Ô tô, ngành công nghiệp ô tô đã thay đổi nhanh chóng trong những năm gần đây. Auto, the auto industry has changed rapidly in recent years. Thúc đẩy, sự tò mò là động lực thúc đẩy khám phá khoa học. Driving, curiosity is the driving force behind scientific discovery. Vượt trội, mẫu này vượt trội so với mẫu trước. Superior, this model is superior to the previous one. Có năng lực, cô ấy là một kỹ sư có năng lực. Competent, she is a competent engineer. Có chức năng, thiết kế đơn giản nhưng rất hiệu quả. Functional, the design is simple but highly functional. Ôn hòa, vừa phải, chính trị gia này nổi tiếng với quan điểm ôn hòa. Moderate, the politician is known for his moderate views. Đồng ý, cô ấy đồng ý tham gia nghiên cứu. Consent, she consented to participate in the study. Đám đông bạo loạn, đám đông giận dữ tràn vào tòa nhà chính phủ. Mob, the angry mob stormed the government building. Thuộc tổ chức, vấn đề bắt nguồn từ văn hóa tổ chức. Institutional, the problem is rooted in institutional culture. Rõ rệt, có sự khác biệt rõ rệt giữa hai kết quả. Pronounced, there was a pronounced difference between the two results. Mục sư đã giảng một bài thuyết giáo nhấn mạnh lòng trắc ẩn và sự đoàn kết. Pastor, the pastor delivered a sermon emphasizing compassion and unity. Sự khoan dung văn hóa rất quan trọng trong xã hội hiện đại. Tolerance, cultural tolerance is important in modern society. Phạm vi, dự án vượt ngoài phạm vi ngân sách của chúng tôi. Scope, the project is beyond the scope of our budget.
Thuộc hệ tư tưởng, cuộc tranh luận cho thấy sự khác biệt về hệ tư tưởng. Ideological. The debate revealed ideological differences. Hét lên, huấn luyện viên hét vào các cầu thủ bảo họ tiếp tục khi họ sắp bỏ cuộc. Yell. The coach yelled at the players to keep going when they were about to give up. Điều khoản, hợp đồng bao gồm điều khoản chấm dứt sớm. Provision. The contract includes provisions for early termination. Bất lợi, công ty đối mặt với điều kiện kinh tế bất lợi. Adverse. The company faced adverse economic conditions. Tuân thủ, nhân viên phải tuân thủ quy định an toàn. Adhere. Employees must adhere to safety rules. Giám mục, vị giám mục đã phát biểu trong buổi lễ. Bishop. The bishop delivered a speech during the ceremony. Giống nhau, giáo viên và học sinh đều ủng hộ kế hoạch. Alike. Teachers and students alike supported the plan. Kỳ lạ, có điều gì đó kỳ lạ về sự thay đổi thái độ đột ngột của anh ta. Peculiar. There was something peculiar about his sudden change in attitude. Sự mâu thuẫn, có sự mâu thuẫn trong lời nói của anh ấy. Contradiction. There is a contradiction in his statement. Đồng tính nữ, cô ấy nói về quyền của người đồng tính nữ trong xã hội. Lesbian. She spoke about lesbian rights in society. Can thiệp, cha mẹ không nên can thiệp quá nhiều vào quyết định của con cái. Interfere. Parents should not interfere too much in their children's decisions. Điều trái ngược lại, kết quả lại rất đáng khích lệ. Contrary. On the contrary, the results were encouraging. Sự biện minh, không có sự biện minh nào cho hành vi bạo lực như vậy. Justification. There is no justification for such violence. Mạng băng thông rộng, Internet băng thông rộng có sẵn ở hầu hết các khu đô thị. Broadband. Broadband internet is available in most urban areas. Bảo tồn, chính phủ phải bảo tồn tài nguyên thiên nhiên. Conserve. Governments must conserve natural resources. Sự tận tâm của anh ấy dẫn đến thành công lớn. Dedication. His dedication led to great success. Từ tính, thiết bị này dựa vào từ trường để hoạt động đúng cách. Magnetic. The device relies on magnetic fields to function properly. Phép tính, sự tính toán, kỹ sư kiểm tra các phép tính cẩn thận. Calculation. The engineer checked the calculations carefully. Bỏ bê, chính phủ bị cáo buộc bỏ bê các cộng đồng nông thôn. Neglect. The government was accused of neglecting rural communities. Sự đau khổ, tin tức gây ra sự đau khổ lớn cho các thành viên trong gia đình. Distress. The news caused great distress among the family members. Bạo loạn, cuộc biểu tình biến thành bạo loạn bạo lực. Riot. The protest turned into a violent riot. Học viện, cô ấy học tại một học viện âm nhạc danh tiếng. Academy. She studied at a prestigious music academy. Phóng đại, anh ấy có xu hướng phóng đại thành tích của mình. Exaggerate. He tends to exaggerate his achievements. Thuộc tổng thống, cuộc bầu cử tổng thống thu hút sự chú ý toàn cầu. Presidential. The presidential election attracted global attention. Khắc họa, bộ phim khắc họa sự phức tạp của các mối quan hệ con người. Portray. The film portrays the complexity of human relationships. Niêm yết, công ty dự định trì hoãn việc niêm yết cổ phiếu do điều kiện thị trường bất ổn. Listing. The company plans to delay its stock market listing due to unstable conditions. Chiến thuật, đàm phán là chiến thuật chính của họ trong xung đột. Tactic. Negotiation was their main tactic in the conflict. Học thuyết, chính sách này dựa trên một học thuyết chính trị lâu đời. Doctrine. The policy was based on a long-standing political doctrine. Khả năng, phần mềm có khả năng xử lý các tập dữ liệu lớn. Capability. The software has the capability to process large datasets. Cốc tai, cô ấy gọi một ly cốc tai tại quầy bar. Cocktail. She ordered a cocktail at the bar. Rắc rối, anh ấy có một tuổi thơ nhiều rắc rối. Troubled. He had a troubled childhood. Thuộc thành phố, chính quyền thành phố chịu trách nhiệm quản lý rác thải. Municipal.
Municipal authorities are responsible for waste management. Tối đa hóa, công ty nhằm tối đa hóa hiệu quả thông qua tự động hóa. Maximize, the company aims to maximize efficiency through automation. Bằng lời nói, họ đã đạt được thỏa thuận bằng lời hôm qua. Verbal, they reached a verbal agreement yesterday. Thụ động, thái độ thụ động đối với các vấn đề xã hội thường làm trì hoãn cải cách có ý nghĩa. Passive, a passive attitude towards social problems often delays meaningful reform. Chất nổ, cảnh sát tìm thấy chất nổ gần tòa nhà. Explosive, police found an explosive near the building. Đơn kiến nghị, hàng nghìn người ký vào đơn kiến nghị yêu cầu cải cách chính sách. Petition, thousands signed a petition demanding policy reform. Người hiến tặng đã đóng góp một khoản lớn cho tổ chức từ thiện. Donor, the donor contributed a large amount to the charity. Câu hỏi, thắc mắc, nếu bạn có thắc mắc về báo cáo, hãy liên hệ với tôi. Query, if you have any query about the report, please contact me. Bộ đôi âm nhạc đạt được danh tiếng quốc tế. Duo, the musical duo gained international fame. Trẻ sơ sinh, đứa trẻ sơ sinh đang ngủ yên trong chiếc nôi. Infant, the infant was sleeping peacefully in the cradle. Dịch bệnh, quốc gia này đối mặt với một dịch bệnh truyền nhiễm. Epidemic, the country faced an epidemic of infectious diseases. Cúi chào, diễn viên cúi chào khán giả khi buổi biểu diễn kết thúc. Bow, the actor bowed to the audience at the end of the show. Ghi lại, hệ thống tự động ghi lại mọi hoạt động của người dùng nhằm mục đích bảo mật. Log, the system automatically logs all user activity for security purposes. Sự phòng ngừa thường hiệu quả hơn điều trị. Prevention, prevention is often more effective than treatment. Thường dân, một số thường dân đã được cứu trong chiến dịch. Civilian, several civilians were rescued during the operation. Các chỉ số kinh tế cho thấy sự phục hồi chậm. Indicator, economic indicators suggest a slow recovery. Gợi suy nghĩ, bộ phim đặt ra nhiều câu hỏi đáng suy ngẫm. Thought-provoking, the film raises several thought-provoking questions. Gió quất mạnh vào cây. Whip, the wind whipped the trees violently. Bên dưới, chìa khóa được giấu dưới một chồng giấy. Beneath, the keys were hidden beneath a pile of papers. Sự phản đối, một số thành viên đã đưa ra phản đối đối với chính sách đề xuất. Objection, several members raised objections to the proposed policy. Quản trị tốt đảm bảo tính minh bạch. Governance, good governance ensures transparency. Thực hiện, người quản lý đã thực hiện chiến lược thành công. Execute, the manager executed the strategy successfully. Tranh luận, cạnh tranh, một số chuyên gia cho rằng chính sách sẽ thất bại. Contend, some experts contend that the policy will fail. Hiếu chiến, nhóm này có lập trường hiếu chiến chống lại chính sách của chính phủ. Militant, the group adopted a militant stance against government policies. Thuyết giảng, nhà hoạt động thường thuyết giảng về tầm quan trọng của bảo vệ môi trường. Preach, the activist often preaches the importance of environmental protection. Thuộc quản lý, công ty phải tuân thủ các yêu cầu quản lý. Regulatory, the company must follow regulatory requirements. Vải bố, khung vẽ, họa sĩ vẽ phong cảnh trên một tấm vải lớn. Canvas, the artist painted a landscape on a large canvas. Miễn cưỡng, cô ấy miễn cưỡng chia sẻ câu chuyện cá nhân. Reluctant, she was reluctant to share her personal story. Ngưỡng, công ty đã đạt đến một ngưỡng thành công mới. Threshold, the company has reached a new threshold of success. Con vật bảo vệ con của nó khỏi kẻ săn mồi. Offspring, the animal protects its offspring from predators. Vụ tấn công, nạn nhân đã báo cáo vụ tấn công cho cảnh sát. Assault, the victim reported the assault to the police. Sự dễ dàng, anh ấy giải quyết vấn đề một cách đáng kinh ngạc. Ease, he solved the problem with remarkable ease. Sự thành lập, việc thành lập tổ chức đánh dấu một kỷ nguyên mới.
Establishment. The establishment of the institution marked a new era. Làm suy yếu, tham nhũng có thể làm suy yếu lòng tin của công chúng. Undermine. Corruption can undermine public trust. Gợi lên, bài hát gợi lại ký ức tuổi thơ. Evoke. The song evokes memories of childhood.